dia cari sana sini. Bukan ini yang polisi. Ini kan boleh lah. Jadi Boleh dah. emang kenapa lo? Kau boleh-boleh ya, ada ngutang Arab lagi ya. Nyaman ya dari kau. Tangarap. Anh muốn mày khen nó liền chịu không? Kalau pokok, kau boleh-boleh ya ada ngutang arak lagi di warungnya. Kan mày pian? Nhưng mày boleh, udah boleh, boleh nggak boleh. Dia masukkan karung bone buang ke sungai, katanya. Nipsi. Nipsi berarti nipsi kah? Ya kan nipsi. Nipsi kah? Nyit. Các nhit. Các nhit đi 2020 nhân của hạt đeo. Các nhit đây sekian. Các liệt thẩm sĩ mang hiểu còn có với xìa có tùy kính chùa. Tùy kính chùa sẽ nữa. Itu kak, nyet sekian. Nyet sekian Kohat sudah minta maaf sama Tampala belum. Ngay hắn còn đi tới cho ngày bói ya con, còn đi tới cho ngày lặng xăng với đi tới hàm hồ, đi tới bù bìa răng xe đi tới mô lập mô khắp mô dạng mô chạy. Ngay mô cô nhân mà, kết nhân ngay mô cô nhân vẫn chân mô cô nhân. Mô trồ thêm bản và mô may đồng siêu mô may đồng siêu mô khổ. Bây cháy ghê đâu.
kasikian hang đỏ kinh nhận thì sikian hang đỏ trong hiện nay theo lấy thì dịch mê còn sen pháp ăn họ mê còn rồi thay theo lũ xích cả mô mà na luôn ngay mau một phía đâu ngay một phía ngay cột thân luôn kìa jadi ngay mày juga mày ăn pusing không jadi ya sementara kan pun kita jaminan tohat jadi paleo yang hay châu lấy sân si ngay tô sắt liệm thiếu bàn dari các một phiên là các một phiên ngay căn mạch liệm thiếu lặng các sĩ chiến cho tôi cái hiếu các lũ sen hang đều cái thon nữa jadi jika mau naik si yang nak lagi udah makan si yang nak lagi hin si yang naik cựu giàu jadi phân dari chung theo nhân theo trò hi liệu yang mới pusing điện to mới nút điện to jadi chiều ấy trâu máy cả hả ai chỉ cần phân nhân theo awal lượng chân nhị ship liệu nhân cái kết là hiểu rồi kết đầu tiên từ lượng chân nhị ship bật nhân giết nhân sampai liệu ship nhiệt cô lê nhiệt gì juga mấy công ăn kiểu lấy cổ nhìn sẽ được đồ si các mày khi cái các du mày hè rắn cái cho bố thầu ấy chỉ đó PKB gak ada mana orangnya mau PPKB ngahan mai liệu thiếu bàn cái giờ STNK cha jangan sombong baru kan banyak motor ngay bông phải đầu kinh tế lý hãng itu harus sombong ngay như nào ngay khéo ngay chỗ tết pun nhìn ka tiêu à ngay khéo ngay chỗ tết juga terlalu mengemis à khéo nhìn juga harga diri à hello nhìn mình đâu cái nhìn khéo một tùy tôi lui nhìn một tùy du lui nhìn nhông như nào ngay kêu ngay mua cả nhân thổ đồ hộ ngay kêu ngay hiểu mình rì mang ngã cái xì con à ngay khu ngay hiểu mình rì mang ngã xì con à đâu situasi dan kondisi ya trong này emangnya nhìn khu rồi nhìn kêu rồi chưa hiểu pun nhìn ka sẽ nạ nhà trong hiện ổn hiểu mang quảng cổ kawan chứ nhìn kêu sih ghi cầm số phải gì vậy iri hasad harus dibuang jauh-jauh juga sifat diri ngay engsit iri như nào ngay engsit iri như nào mà sang ada engsit iri ya kapan jadi ngay engsit iri nyin betul satu tumbuh ngay engsit tự nhiên phải ngay engsit hiếu bằng chit ok nyin itu sudah baik bagi ngay juga engsit jangan komentar nyin phải mà sai clip ngay engsit thì còn ghế ngay kiểu udah cukup sudah giống như
Ngay mau mai season manyin, ngay mau mai season kanin kajan siu. Ngay mau mai season kong yin, terkecuali kajan senggol ngay yin. Karena ngay ba mekia lai yin siu senggol ngay à. Ngay minya lai, ngay minya chin chin, ngay minya mai sa. Ya, iri. Cuman ngay juga ngsit iri tampala kok. Tampala ngay ngsit iri ya. Dit ngay mau iri ya. Thế ngay lộ di dần ghi senggol ngay yang ju senggol kia. Đâu ki mau senggol ngay bang ngay juga ngsi jauh kong ka nyong sampat hunga. Ngay ngsi jauh kong ka nyong lan nyong para. Masa tuition senggol ngay lộ di dần này hả? Masa có ngay một đứa sai lộ di dần. Masa có ngay thi sĩ xích lang thiếu lui vậy. Thế tampala lo. Kan dari tampala lo vậy. Ya. Ki kong ngay teo kawan-kawan thằng. Bahkan kong cika penyu kan thằng kong ngay thiểu sĩ xích lang thiếu lui. Sĩ xích xăm thiếu lui kakak lia. Sampai kan penyu kau thiện pun ngay. Ngay juga. Ngay nye thằng ya boy. Như thằng kia bay ngay sẽ giao những cái penjelasan. Kalau ngay còn đợi chúng chết với như thằng những sống xin ngay như sống xin kia, như sống xin đầu kia, ngay lượng ban lấy quậy kẹt với như thằng cái là nhận hiện. Berarti kan dalam arti mengai senggol kisian bah nyeti bah. Kalau Kak Rita boleh senggol, ini boleh enggak? Masa đúng chỗ tết còn ngay bu khali so jahat. Masa đúng chỗ tết còn ngay à? Masa kamu còn ngay à? Tampala pernah bilang kamu iri sama Lobaito. Các mình ngay sáng sẽ ngày sinh của kita sai miếng. Anh sẽ có cái để miếng các con ngày mày chơi xỉ à. Các con ngày mày chơi xỉ đi ấy tận đầu chỉ to triliun à ấy tận đầu chỉ to miliar à. Các con ngày mày chơi xỉ sáng sẽ sebelum lo dijankan habis minum selalu kokong teo haha sial ya karena bông phải đầu tiên ngay một cái teo urusan ngay hay chẳng cả Tampala nyi kici do keberatan nyi teo sa pembela Tampala nyi me khoji ki chut lai tai gi lai nga bukhali ya sport dana bun gi ham gi lai chim ngay nyi li kong mai teo nya men do na. Như thông sau khuy ly của mày tiểu nha mấy anh tôn à. Cái gì một khi chuẩn tầm bá lại barisan lấy serang ngay à. Như một tay tầm bá lại à. Mẹ em đeo tay lại à. Một tay lại à. Như thông sau khuy ly như của mày tiểu nha mấy anh tôn à. Ngay cái xích tiểu như gắn cái bút những ngày tiểu nhiều anh. Tentang dimarahi. Ngay xích tiểu như anh xích tiểu như tiểu nhà mẹ gắn kiến bút những cái tiểu như tiểu nhà mẹ. Như gắn thuê un sạ thuê un mèo thuê un sang gạo kapuas untuk khơi phần tiệm này như hả? Như chỉ được terima như một tay tạm bala lại đây rồi. Tampala đâu tay nơi lọ. Ni cimu đâu à? Ni mau kenapa senggol cincin penalung padahal dia tak pernah senggolnya.
hay bon à lia lấy con à lia lấy con nhi đó bây giờ nhung kịch tiết ăn ngay sự thành gol nhi mon à nhi con tiểu nhà mê bơi mon à ngay tôi cũng sự thành gol nhi ngay bởi cả chín nhìn với cả vài ông gì ngay em bằng nhất chín nhìn với nhà mày xa ngay sự thành gol nhi mon à ngay các sự thành gol nhi juga các nhà lý chung hay xỉ thông nhân mon à các ngay đột điều xỉ nhà mê rồi điều nhà mê banyak omong chọn bon à đó mấy câu keng mấy dịch tiết nghe một keng à lia như còn massage giống như nào emangnya kita ngay cạnh như chú xỉ xin mấy calon mày sit siet calon orang ini sit siet ngay tiểu nha mấy ngay sit siet ngay chú hầm gì mày ngay à emangnya ngay sit siet ngay chú hầm gì mày ngay mấy ngay có hầm nhì mày ngay à bởi nhì mày ngay mấy băng của cô nhì mày ngay à tiểu nhà mẹ anh nhì liền nhì chơi ngay tiểu nhiều mà nè cái nhì cùng chơi với ba anh phải bơi anh ngay bởi xít gì hết à kena orang cari cepat sembunyi ngay li đứt trần đi kita dạo mày kim ngay tụ bộ hi chim mình như nè ngay vì chim kim ba kim pun nhiệt ba mungkin ngay chim sing nhiệt ba kalau hay còn trội như ba mungkin ba kan lui kiểu thải thiệp leo tapi bagi ngay ba kan lui ba soal biasa lui ba soal biasa ngay juga cô nhân tu soal biasa ngay menghadapi hari-hari itu dengan biasa ngay juga cium bởi xéo ngay cium bởi kêu ngay bởi chi đỏ yang panhin tersakiti karena saya sudah terbiasa hidup di dalam lingkungan seperti ini ya Nyong. Ngay tiểu Rita nhí cho nhí gọng nào con ngày mày chơi xỉ à nhí cho nhí gọng à nhí cho nhí gọng nhí tiểu Rita ngay tiểu nha mấy bạn đi cắt nhí sẽ ngay kỳ phụ trụ lo này trong hết các bạn trong dòng hay muốn à nhà mấy chỗ quay mấy trong dòng nhà mấy chỗ quay mấy tiểu mấy trong dòng các bị bệnh nặng à các giống hình hài nhà dịch kỳ bơi trong chợ bạc của bị bệnh nặng à tapi ngay nhí khổ nhí còn ai tapi ngay còn nhí là một ạt à jadi ngay xếp trang ngắm mental tapi nhí ba ở xếp trang pun ngay tiểu xa đấy à jadi một hanya lalu trường cái tiêu dùng hiện ngay còn cái dịch vụ này xỉ thông nhưng lalu cái nhân cường nhân chim ngay giống đó cường nhân chim ngay kiểm sát đèn lấy tiêu dùng hiện đó chứ nữa ngay phải kiêng gì giống đó các ba thế mới là đây là cái dịch vụ này xỉ thông nhưng giống đó cái chim ngay giống đó các bạn ghi ngay tôi xây chủ à ngay mấy còn thấy khu này ngomong besarnya sebelah kok Rita saya jamin kamu pun dibully Kak Ritanya coba kamu ngomong besarnya sebelah Kak Rita yang sudah lah ini kan mấy cái chọn này cả các xe phổ chọn xăm phù à đi chút bút theo xịt à yang chọn xăm phù tay ngã xe phù thì chút đi bút theo xịt à jadi mau cium kayak phù yang ada
tay giúp bằng cách anh nhìn loay là đây chim ngay chỉ trả lùng chế à tay liều xăm chặt bông phê lấy chim mà lùng chế à giờ như clip đó ăn chiang à nhung nào còn ngay tớ xì thông như nào ngay muốn cái ai bằng nhá các xì thông như ngay còn như mấy ngay nhầm nhầm miếng mấy kiểu mẹ kiểu ăn chiang à nhung à bây giờ mẹ ông chiang à bây giờ ngay mẹ được xử lý tội nhỉ các bông phê của máy yang lebih baik pakai bahasa Indonesia supaya sama-sama ngerti ya. Saya tidak pernah berurusan dengan Bapak. Lagian ini di tempat ini adalah tempat saya tidak perlu menghormati Bapak. Ini Bapak ini tidak mengerti tentang masalah ini. Ini masalah lip. Ngay mê gì chẳng phải in theo đó. Cảnh aja nggak tuh menghormat dia. Cảnh aja, lalu nggak bukan jujur yang siap dia nggak menghormat dia. Dia menye kantor. Bây giờ cái khu vực này xỉ thông nhân không hết các anh mang tiểu nhà mê gì dia mai zaman kawan lihat cái zaman demokrasi ya ni khoji berpandangan ni khoji berpendapat ngay khoji juga hak untuk bersuara các chúng thùng trong tuy ngay giống kritik kia mày cũng như tao tiểu nha mấy nhìn mày cũng như tao nhau nhìn mà sao cầm chim ngay dulu tàn gì đó sao tàn chả như đây như nào đẹp mẹ mày thải sang xe à đủ mà giờ cụ lên cái như chẳng có ngay như cầm tạc kiểm sát ra ngắt dây ngay cầm to bắt chạy đây kim thuận kim mệt gì à như còn tiểu nhà mê boy à như còn ngày đó như còn tiểu nhà mê boy à xong clip aja như đồ ăn cả mày như là mấy còn menghadapi cảnh paling như cầm ở ngay như ở ngay pun như si kian dah cả ngay sam dah si berdebat dah hay còn như berdebat ngay chẳng dah nhà pa nhà cung nhà pa nhà cung nhà thầy chơi ngay chiên được cái mông ngập ngay cầm chiên hay cầm nắn băng như ngay cầm chiên nhà ba cái chơi vậy đó nhà cung ngày chơi nhà thầy chơi đó chưa được cái ngập theo luật chiêu mông ngập cái ngăn theo chưa được luật hay đó nhà mẹ chỉ bày bữa sợ mong các bề còn như chỉ mua nhiên chẳng như cầm lấy chim ngay mà như tuôn cầm lấy chim ngay như nào phải như trung kết nhân tài lấy các trung kết như này chóng phải bên nhân sau vật lô cả trung kết như này chóng phải bên nhân sau vật lô trung kết như này chóng như thằng chứ này li kim raja rela kilo li berinvestasi ya membodohi cái kalangan masyarakat membodohi cái jejak cái hamto lisa jejak negara dah jadi jejak negara dah atau pengangguran sehingga hidangkan cái chung kết nhìn lại hadirkan cái chung kết nhìn lại lý do cung cái chọn aja phải bên nhân 병 phổ sao siêu liao như tí mày chi bay ngay đánh cái sáu siêu vậy chung kết nhìn lại đi ngay đánh cái sáu siêu vậy chọn các lượng ngay gabung các lẽ Habib Rizik lo ngay gabung các lẽ Habib Rizik ini cầm mẹ ngay mà ngay chân như nạp ba mau pinjam uang
nhà là sập nhìn ngay cari nyi napa mau pinjam uang ya là sập nhìn như chi bay lui à nhị bị ngay như cô khéo như nà nhị bị ngay như cô khéo như chi bay lui ở chia bên như nà nhị bị ngay ra như cô khéo như nà nhà mẹ nhị tu hành lục mọi trung kết như thế này như nà nhị cả trung kết như cho cái cleaning service như nà nhị cả trung kết như cho cái cleaning service như ba nhị như vậy chi bay lui nhị chỉ chạy như đang cho đến cái lượng thịt tiêu như nà ya pertambangan nanti may uranium nanti may nikel nanti may pertambangan boksit yang bagi ngay dia kan tunga ke paili rame lah Kiang Mai Kuntian membawa sambasan keuyong masa cito bị keberatan này không phải lấy chim ngay ngay Kiang Mai chi bay nhưng mà có ngay Kiang à emangnya ngay kaki urusan meh tebakanku itu tidak meleset lihat dari segi ngomongmu itu tandanya rasis ngay memang đã dư sifat rasis saya tùy đi dịch vụ này sĩ thông như nào dư sifat rasis ngay cái rasis ngay mình nào buồn hạt thông như nào tùy cái dịch vụ này sĩ thông nhân thông chun này đó chạy qua nhịp bún to chạy chun này cô liệu bữa cô chủ nhân thông chun này à nhưng mà nó sĩ đến bản chính ngay nào ngay memang dư sifat rasis đó dư sifat rasis ngay tùy di cái dịch vụ này sĩ thông như nào á sifat rasis à ngay sifat rasis đó ngay mê tùy vấn hạ thông như mê tùy vấn hạ ca như nào tetapi ngay sifat rasis ngay tùy cái dịch vụ này sĩ thông như nào do là air mata mau oleh ngasi jauh ngam mu jiba ni mo pun si maya ni mo ka jong lui ni pingai yo ko kheo ni na nè lidit có ngày đó lidit chẳng có ngày đó trường là của các cái guru mua đó ngay tiểu nhà mẹ như ra như kheo chỉ như ra những sĩ giờ lidit ăn to komentar tiểu nhà mẹ như komentar cái lượng hạt đó ngay piong như rip hết như đây rip hết à ngay piong như xong những ngày xong đá lộ thí nhụ à mày xong thiên thong nó đá lộ thí nhụ à ngay lô xích còn ngay rasis ngay akui ngay rasis à tapi ngay rasis đó ngay tùy dịch vụ này xí thông in trong lý tao tiểu nhà mê nhìn comment tận một chạy đó nhí một lấy chim ngay à nhí chỉ tới nhí nhét sẽ lít kêu hay nào à nhí một lấy chim ngay mà nhí một lấy mình ngay piong ngay lo âm ken mà nhí bún xì bó à nhí bún xì piong ngay lo âm ken mà à tentulah kalau orang bagus seperti banyak temannya ngắt teman ngay tôi mới xì than chút với nhị còn ngắt teman ngay cậu nhị ông hen ngay cậu nhị hắn soi à tiểu nhà mẹ ngay cậu nhị tu hắn soi à tiểu nhà mẹ như thằng trên này dia ngai mun nyisen di boy ya mau ribkan akun orang ngai ngsi jauh nyong pen jiu à tiểu nhà mẹ như thằng trên này ngai ngsi jauh à ngai ngsi jauh như lâu nyong sampah lại ngali à như nyong lá chả lại ngali emangnya ngai yu undang như lời mẹ chung gì cho cô soi ba ni cô soi như lời đi đó kamu itu termasuk tamu yang tidak diundang ini mah masa cô soi nè masa cô ông tí xỉu ly nè cái gì của mày tiểu nhà mê bay nè chịu xếp này
chịu xin lấy xin jadi cả ngay bị còn độ một thằng ấy bay mà nay biểu lọ sim kawan nha siêu nay biểu lọ sim xin giờ nay biểu lọ nó chỉ các nambu omi tuo phôi như nào jadi si giàu còn độ đều lượng ban hiện là tapi như oi như chỉ đồ ngay còn trên shit đây như anh ấy tăng ở bên trên shit ngay juga mấy cái ăn này như nào kamu anda ini siapa masyarakat hei satu cerita bayar ya sudah bisa dinilai các ngày khiêu đó mấy còn ngày nhí khiêu đó thì nhà ba nhà mấy đồ còn nhịn hỉ à mấy còn gì chả phân phó ngay còn như thằng các anh nhớ cái giờ vẫn còn đó chỉ nhìn 20 bông phun chim mà những ngọn nói à chỉ nhìn 20 bông phun chim mà những đó làm về sao là cái gì tiêu lượng bắt hiểu đi chỉ chạy nhìn này sang thùng là bắt đầu bị thon chỉ nhìn 20 bông phun chim mà nhá chỉ nhìn 20 bông phun chim đó phải sao là cái gì tiêu lượng bắt chỉ cả ngày còn đi đó đèo nhà mẹ bay giống thế nào các ngày tụt thiên tảng thụ suy như nào à di balik layar sok bijak tapi aslinya nol besar nhé có ngay sok bijak ngay ba một tiểu nhà mẹ đó nhí có ngay sok bijak ngay juga mau punya lui nhí có ngay sampah ngay juga mới chiều biển lá xá nhí có ngay sok bijak ngay nhí có ngay bijak đó ngay juga mau punya lui nhí có ngay sok bijak đó ngay juga mau punya công mỹ này không ạ ngay dưới cái tiểu nhà mẹ thôi nè ngay đủ một tiểu nhà mẹ đó ngay đủ một tiểu xì nhà mẹ đó à soalnya kita xin tôi nhìn kan ăn suka ngay còn lại vậy ngay juga mosi giàu như đâu sao suka ngay à ngay mosi giàu như đâu sao suka ngay còn như thằng nào ngay lò xịt còn như thằng nào một cách ly hà còn FB kan bông phải ngay ký ship nhanh chân ngay molo FB si này sao bị ngay nè mày sa pun si hong ly lượng cái bẩn độ gì là mẹ dari ngay tan sa cái kung fu ta loại mẹ dari ngay tan sa nulit piang loại ấy tan sai kung fu piang loại đó cá hầm rồi cái nulit á ấy tan sa cái piang loại đó ta loại đó cá hầm cái còn xanh nhí đó nhoi tiểu nhà mẹ nhí cái cũng đó tiểu nhà mẹ bao nhiêu hết orang kaya kamu susah mati ya karena dikasih menderita dulu di dunia ini sebelum masuk neraka jahanam ngay tiểu nhà mẹ nhí mình nói nhớ bao cho Tuhan à nhớ bao cho Tuhan phải pastikan ngay lo amgen lo neraka lo surga nyapa nyame siat mang di kong goju lo surga ju lo neraka moa mang di bệnh ti bị panchen tiêu đổi nhìn moa ngã cây chơi ở nhau phải đó mang kong go ba chừng nha nhau ấy sim con ăn phải à
Rumah itu Rita waktu bangun juga dari warisan ayahnya. Nhé còn dari warisan darinya apa mai jaisan soalnya bu juga ngai bagi gai. Intinya apa ngai屌me ya nggak? Intinya ngai屌me chi ya nggak? Ngai屌me chi ngai soalnya bu ya. Ngai soalnya bu ba ngai屌me ya nggak? Nhưng phân hình như tay tầm bá lạc loại. Nhưng phân hình như tay tầm bá lạc loại à. Intinya ngai soalnya bu dia ngai屌me屌loại ya. Intinya lah asalnya itu dia bu tak boleh loyai dari warisan loyai nyisalah dari bisa loyai dia lihat bu ngai soalnya bu bang ngai屌me屌loyai ya. Ngai kan屌me berarti ngainya kỳ phụ chua屌me chi. Tôi chú kawan ngai mang hiểu cái như còn ăn hỏi với đã con á. Chứ bữa ngai li hả ba ngasim chin mo mày họ ngai mang hiểu cái như còn ăn hỏi với mà. Dan kan ngasin chin họ ngai cái như còn hỏi với mà. Mungkin cái xin điều liệt chiếu cái liệu xăm chặt điểm chung này xí kiến lấy biển phá ngay nổ xí mungkin ngai cái hiểu cái như còn hỏi với li hả ba ngai mang hiểu cái như còn hỏi với mà. Như chiều át ngai bị cái như chim ngai nhớ đó. Như chiều ông su cắt ngai bị cái như nâu ngày nhở. Ngay một điều xí nha men đó à. Penyabu, penjudi, pembohong, pemfitnah, pencuri, pendurhaka. Nhưng penyabu dữ dàng ngay penyabu ngay dịch nhít chết chút đây xả bù ra chết bắt cái lò à lapor ngay aja tao mày mình cầm lapor ngay nè nhưng ngay penjudi dữ dàng ngắt thầy phổ sân ngoài tù ở đâu à cả nhịp theo ngay tu hay cả đây kia nhịp theo ngay cả đây kia nhật có ngày mà kia lấy thì kêu kêu chặt thì kêu ngay là mày chiêu như nào hắn như mày bầm bò hong à hay ba ngay bầm bò hong đang ngay phiền nhà mê chi bay đây điều ngay bầm bò hong hắn như mày bầm Việt Nam hay ba ngay Việt Nam ngay fitnah như đó ngay fitnah nhà ba cả cô nhìn mang tiếng ngay hì tiểu nhà mẹ chẳng ạ lia nyi me terserah nyi lah terserah nyi lah ban tanggapan ngay tanggapan untuk pun ngay ngay kan jawab gitu các bạn kia ngay tu ăn hàn mà jawabnya như này xây giải du chung gì xây nghe gì khéo phải không đó bạn kia ngay bạn ăn hàn này như thằng kia là tiểu nhà mẹ Sedikit apa nhìn mau mày suka thằng lý tiểu nhà mẹ boy ba rumahmu banyak pakaian kotormu malas mau ke sana. Tiểu nhà mẹ ngay nhá kỳ phủ chú à như còn nga bukan lidit an to là sập sam phụ như mày siêu hì sẩy chẳng lại đó ngay cái nhá kỳ phủ chú tiểu nhà mẹ ngay tiểu nhà mẹ nhìn ba ngay cái tiểu nhà mẹ nhìn jadi như còn ăn to nhá kỳ phủ chú sam phụ cái piong lý piong là sập sam như mày siêu hì sẩy chẳng lại đó ngay cái nhá kỳ phủ chú tiểu nhà mẹ ngay cái tiểu nhà mẹ nhìn từ ngay tiểu nhà mẹ berarti ngay nhá kỳ phủ chú đâu kỳ phủ chú cũng sẽ ada lui cung bảy phía à. Saat itu tiểu mẹ bây giờ sasi salah mengartikan mah. Salah mengartikan bahwasanya jika an saukau ya. Sebenarnya mengai saukau. Cái dari cái pangkal cái sisi hewa dari cái pohon cái ranting cái daun một cái pucuk lý đó cái thứ ba udah do salah chiu leo jadi lihat ba enak lagi diperbaiki ba engkau naik memperbaiki nhìn này chị như ba mau salah này juga như salahnya chỉ cũng theo aja jangan jadi chỉ cũng theo đó kung fu tu lay kung fu tak lay me percuma
bikin drama. Oleh an saya jual kawan. Cika tu dalam arti dah như một ai còn phu ở trong xe. Các chỉ các tu song liều thiên tặng phun siêu như nè. Chỉ các song liều thiên tặng phun siêu như chỉ các cô liều thải hoài lòng như chỉ các thiêu liều thải phổ kia như đây như một ai còn phu ở trong xe. Các bà ghi ngay đấy như trò chơi theo lụt thải phun xe. Như thật phun xe như chỉ chả khiêu chỉ như nhau đó như một ai còn đi đó tiểu nhà mẹ bơi đó. Các ông thầy ông ba những sự câu gì hội ghi chiêu水，những sự大家睇唔落去睇講對câu gì chiêu水樣啊。các thầy ông đó những sự大家落去睇講對câu gì chiêu水啊。Terkecuali ni yang kau thầy ông lo họ hàng lùi yang na ngày phụ ni các ông ăn sự tuổi chiêu lalu nhịp tay gì song liang công tặng thì câu gì họ hàng lùi yang đang ngày tu phụ nhiều các như câu gì họ chơi suối các đồ ngày bán tiểu nhà mèo ấy câu gì họ đi liang công tặng li theo hì đấy không thế nào đó hay như câu các song liang công tặng li liang ban theo hì liang ban chập hì câu các liang ban hàng lũ đấy không thế nào đó dùng cái dít đi hàng lũ dùng cho mấy phát cái liang công tặng liều hàng đâu giống đó các người phụ như câu các thầy loại thầy hồi tuổi chiêu suy như chỉ sát nhà mấy chi bài à như câu các thầy loại thầy hồi tuổi chiêu suy các ngày tụi tiểu nhà mèo các cầm tông pin những kêu cầm xì như nào cầm tông pin những đó kêu cầm xì những cái cầm tông pin những đó cầm xin chung gì như nào hắn châu nhi mà tiểu nhà mèo rồi như tầm bả lại bắt này còn bỏ tan như tầm bả lại bắt này còn bỏ tan đó cả tầm bả lại đâu kiểu phiền thật hỏi gì nè Bingo, angkat pakaian tuh bang. Đừng có angkat pakaian tuh không? Pakaian belakang bang. Main HP, bodoh dulu. Bộ ngà liều ngay bác ngay bộ bà bộ chít bật cái lò à ngay biếu cầu cả lệnh ngay cái punya berita soal liang ton sabu à berita như khana berita soal liang ton à kita sakung merdekanya Indonesia mang di ship ton này loloskan à ship ton này loloskan à liang ton này contoh ya merdekanya Indonesia gitu kan các tu bagian tumbala như một cái còn politik sang sẽ đến chi của ngay su mét xí mét đang ngay khẩm hồi như ba bắt ship pun nào như mình nói ngay về ketinggalan berita ini meh nếu không mau thiền sĩ tampala bahwa sindir kamu main HP terus bodoh ngay về các nhân xin đi ngay phóng ty từ một thằng của đều phóng ty cái thằng của đó kịp mẹ chạo phóng ty đó tiền chi của tiểu nhà mẹ tiền chi của đều hay còn phóng ty thằng của đó cái tụi mẹ chạo thải phóng ty đâu à như mình ở trong tầm bá la mua với họ còn à mới nhiệt chẳng mà các ACHK kỳ liệu bốn cái xí xếp theo à cái mình đó à kỳ đem lời còn kỳ kiến rồi phân loại kỳ bên kỳ xí xếp theo nhịp bọn liệu trên chi mùng nói à theo phóng đi thằng của cái tụi mày phóng đi đâu à các phóng địa biểu thằng của ấy các ập chỉ biểu thằng lùi ấy tiến chi của tiểu nhà mẹ nếu bắt tiểu nhà đi hả nếu mà như tiểu nhà mẹ à nhà mẹ bắt tiểu chỉ bay không phải bắt tiểu cho rồi nhỉ Bây phóng tí thằng của các bạn các ập chỉ thằng lùi à các lùi cũng ăn hiểu tả các miền trên này tả các ập chỉ miền trên này cổ đó sót kỳ dê luôn có
keluarga penipu jujang, kata abang itu. Các con ấy cái con muốn mà là lui thì cái procedure ở bây hiểu con à, ở bây hiểu này đi kesakan à, bây hiểu này disahkan bahwasanya lihat foto hay ditetapkan sebagai tersangka ini nah, dia kasus aja bang này dinaikkan nah, ngay tiểu nhà mê như ngomong bây à, nhưng mà ngay trong Tampala mê, trong Tampala kemungkinan trong Tampala ya, men chit men pat à. Tampala hiong lupat ngay cầm này ô xỉu kìa, như thằng chính này Tampala lui bông trong kêu này ra cái hiong lupat ngay cầm này ô xỉu kìa, ngay cầm kêu chặt nhưng cái chèn là cái sư phụ chèn đó chèn cái dâu xuân mù trà thiên yun ca mù đó hama tổ thọ đó cái hiong phổ tiệm thọ đó ngay trong chỗ ngã chơi bữa chuột đó ngay khổ gì ra ngắt kẹo đéo lọ cái hiong lụp bạt tuổi thế cái này phăng liều nhau cái chín lúa đó cái chín lúa nó ô xỉu hay là cảm ơn anh kêu cảm ơn anh anh em cái chuyện cái sư phụ à bà mẹ phung bao các phiền thật lời lui ba cũng bể hẻ ran là nhung à trường ấy trường ký nhau hết cái chặt thòng bạn đi chặt thòng bạn ôn chặt thòng bạn juga hiểu bà mẹ rồi nhung à ngay các mấy trường ký nhau cho thiệt shit để nhìn ngay mấy trường ký nhau cho thiệt shit để nhìn à cái chính sĩ ba trên phu thầy còn tù hay có nhưng sao tù kiểu cái chính sĩ ba bị ngay yêu khổ khéo à hay mấy còn thầy không à như tù này à bị ngay yêu khổ khéo à bị ngay ra chú cổ khéo à hey Tampala chính sĩ kêu long ba cái nhân hồng lý trở số ba bắn chiêu liều chứ mày sáu nhân xin hề xài liều mấy cái mấy biểu hai lỗ bộ có bên nghìn này cả đấy đâu tụi mình các bạn sinh ngày gì chứ ba sụt dưa lôi đi theo cũng gì không thế nào các bạn mà là ba sụt dưa lôi gì đi theo cũng gì không thế nào ngay mẹ băng cái còn ngay căm nga văn phổ cho các con những ngày mấy cái bụa như ngày mấy cái bụa ngay tuy kỳ giải hòa còn nhắn ba ngày tuy tầm bạ giải hòa ngày mấy cái bụa mấy gì à nhưng mình kia giàu kiểu lối à cô hẹn nhắn là đã hay còn nga sang xe trộn sang đã tầm bạ lại bụa đã ngày mấy gì à ngày mấy gì ngay tuy kỳ giải hòa ngay đây dùng áp dụng cái gì ngay phân ẩm ngay tay chữ xa sang kiểu dùng gì đó cái sẽ cần nhớ đây dùng áp à kết dây ngay bà chậm kết dây đó xuyên ra cả cái mô xuyên ra kết dây ngay chậm hiểu dùng à ngay dùng kết dây à
cái chế si giàu kita tan sa chủ vật sẽ đã bahkan ngay ham nhìn chủ pun gisi đã bahkan ngay ham nhìn chủ pun gisi đã ngay mau ham kita sa chủ vật sẽ ngay mau ham kita sama mia hanya orang malas yang suka menghayal. Makanya chúng ta còn chỉ có menghayal đi cho theo lubang telepon saya untuk pun ngai lah. Nya theo lubang telepon saya, mimpi kamu bukan kemauan saya terlalu besar, tetapi mimpi kamu itu terlalu kecil untuk diri saya. Như bật chút đây mùng chung mà anh sẽ mấy ngày nó chỉ thật thải đó. Nhớ mùng chung bật chút ba thật phun sẹo tụi pun ngày. Sức kể là phân chiếu xỉ rồi ạ. Lắm ơi. Ini tensi gua. Nhìn các berhutang dengan bank ada. Dikit aja Tuhan yêu sầu nhìn nuôi à, mới còn ngáy. Kiệt ca tu hắn yêu sầu nhìn nuôi à. Theo như cho theo lũ mẫu sầu nhìn nuôi bà đi như kêu gì như nào. Ngay cầm còn như kêu gì như những người mà vui như nào. Cái lượng thịt bạc theo ra sẽ cầm chia như nào. Tâm sự thông một cái ngay cầm này mình bật đào đủ căn rồi ngay ủ xả hà. Cái nhân nhung khi gỡ sai nhân hăng lùi nhân mới như sao bỏ cái từ cái tuổi này bùng sầy như cái còn lấy theo tiểu nhà mê bay. Như cái còn lấy theo tiểu nhà mê bay. Apalagi lấy phê yang en. Cái nhà mê bữa ngày tiểu như nào, nhà mê bữa ngày tiểu nhìn siêu cùng Bồ Tát liều ban à. Nhưng mà nhà mê bữa ngày tiểu như đó. Ngay chỉ than đó mày nhà mê ba kết bùi nhiệt ba bởi một bài tiểu như nào. Như rồi như comment cái asa như comment ngay balas như được một hạt vào. Như cái này comment ngay balas như tu một hạt vào. Như hồi dưới comment ngay kan beat. Tapi ni pun ngay balas toh, ni juga mau ada yang mana. Mau tôi đã nhìn ra mau cầu nhìn ha siêu. Pun nhìn cầu đầu chiang men tiêu yang mana đó. Cột cái ứng sĩ chẳng của bằng cái dôi cột polisi đâu đó. Ở cột cảnh sát đâu đó. Một trong chiến chuyển với tầm bả lại trong hết nhá. Một trong đi đó sổ nỉ hoang trong hết. Ngay siap, ngay tu pasang badan này như là ngay cầm tông pin ngay cầm chiến trung gì như nào. Mấy còn hadapi cái dịch phụ này chỉ thông nhén. Các bà kia ngay tu xây chùa à.
Các bạn ghi ngay tu ăn gì chủ yếu à cái mình không phải nhỉ hả đã biết cái dịch vụ phụ này xỉ thông như nào đó các bạn ghi ngay tu ăn gì chủ yếu à bà tụt lùng hay na mày ngắt lỗ gắt sang ra dòng hình ngắt lỗ gắt ngay mừng hạt đạp pin như này đó pin cảnh sát aja ngay đủ mày mang dia sẽ ngắt lỗ gắt asli à ngay tu hiểu cái nhìn apalagi ngay giúp bong xỉn cái lo xả bù lo hết ngay trước xỉn cái lo xả bù nhiều sai dịch tiền trong hình na bà ghi ngay các xe chuối à nhân ngay bộ xả bú bộ ngang chỉ xe nè biết sao các mô bộ xả bú những cái ngà chỉ ăn lụt chiêu cái ngà chỉ ăn ngay bộ xả bú bộ ngang chỉ xe à ngay bộ gì nhận cái lo à là con ngay à mà sao cầm mình gì đi khách opini đâu dân thứ dân mà sao giring đi khách opini cậu bảo sao nha ngay bộ xả bù bộ ca bộ lia giống thế nào nhưng một dân thôi khai là bỏ ngay à giờ gue kakek guru mua đó ngay selain dari bộ xả bù ba ngày han tiểu nhà mê đây à ngay selain dari bộ xả bù đó bà nhà mê mua hai tiểu à ngay bộ liệu xả bù đó ngay bộ liệu xả bù đó ngay bằng hải ngay thì tiểu nhà mê à mai tatung ngay còn tầm bao lại không lupa ngana osio dia abu ya nyen tersinggung tuh nah tampala bang katung à bang thung nyen san khều yong nyen chân thù ngay sông sền tampala không lupa ngay cảm này bụt chơi bự còn cái xin miếng ngay cảm này cái xin miếng đó ngay cảm dùng á chơi theo bụt chuột lại bọc cái xin miếng ngay hết có lý cái hương lupa đó cái hương phổ điểm thọ phải cái chẳng cái thiên pin thiên trường thị pin thị trường đó phải cái mày châu xuân mùa trả thiên duyên cả mùa đó ngay khỏi đi gì chặt cho đó ngay tạm lọ cái hương lupa đuổi ấy ngay phải bữa cho ngay khỏi đi phăng nhỏ cái hương lupa à tao mày nè nhớ nhau này xì thông nhìn nào mắt xì chế bạn hay nhà mê chít tiểu nhà mê ngay hapus cái ngay sang xe tao bây như mấy này là cam hỉ đây là tiểu nhà mê các người tụ tiểu nhà mê không mày kinh pu già hàm cái song này đi à một lưỡi nhiệm cái này thì trên là nhớ ra đủ cung tầm bả lạ ra như bún đâu lưỡi tầm bả lạ bún gì theo à hay như một bún tầm bả lạ theo đó ngay đồ tiểu nhà mê như đâu đủ cung này đã đủ cung ở chẳng có ai đã còn tiểu nhà mê chi như một bún tầm bả lạ xong rồi xìm ngày đó một bún tầm bả theo lưỡi xong rồi xìm ngày đó không như quả ra đâu ngay rõ sẽ tùy cái dịch vụ phun xì thông như là tại bên ngay sự của ngay nấu thông nhìn cái năng ngay cái juga tidak thông nhìn ngay kan dilahiran
ngay dari ngame chỉ thấy cho đây nhìn ngapa ngame kan thong nhìn tapi ngay tùy phụ cái dịch phụ này chỉ thong như nào mẹ săn khéo dùng khuôn tiền mẹ mầm bảo à tapi ngay tùy săn khéo dùng khuôn tiền ataupun mầm bảo à vì đi ba sang này đó ngay tùy cái dịch phụ này à. Ngay tùy cái dịch phụ này chỉ thong như nào các cái gọn ấy các cái nhóm gọn ngay juga hiểu nhóm gọn à các tầm ba lá bà linh hiểu đồ à hiểu đồ cái tay cái lột phố bốn cái trình diễn video à tay sát coi đi ra hàm cái lột phố cái bàn lụi thuật tâm phù à thấy không nào cái trình diễn video đã là biết cái tay cái lột phố gì à cái lột phố cái lụi xuống này thuật tâm phù à dalam arti cái hai tay cái lột phố bốn nhìn thì đều mau nào các tu hàm ở trên trong này buộc đi nhau cái tuần nước ngay à cái lui cái xăm lại à sini lah kalau kamu kentot saya ya kentot lah ayo kentot ya chứ bà theo trên với điều chi đâu à ayo lah sini kentot lah ayo kentot ya ngay còn có trên phụ phạt đài rồi cái mô dạng như khởi đi khơi chuyện đấy à cái của tôi mới khơi chuyện đấy còn nhất cái coi bao nhiêu dạng này bro từ ngay bảy kiêng à đó ngay nhiều còn chút đi kỳ bơi đều từ ngay bảy kiêng là như vậy mới mà là xả lá xích đều chịu à cái họ có lẽ chủ nhân chân phụ đi chịu à đâm bả la tay cái lỗ phơi quân trình nhìn video à mà sao thế mà sao bệnh đi nào chân phụ nhìn mày đi bahkan mancanegara tuh dia muiketnya juga dia Gibe cả trên đường vi sông đã là kita suni jap hi pun nhìn tiểu juga sampai cái thuật tam phù à hay tay cái lột thôi pun nhìn tiểu mà yang hen jadi ngay inisiatif yang acuda nga cái inisiatif yang acud bahwasanya bisa nhìn mau posisi menghadapi jika kenyataan nah. Cái backingan Prabowo jangan dungkiang à mấy còn leader chỉ thông hiến cái backingan Prabowo jangan dungkiang à tapi Prabowo hiểu bộ tambala mo yang à Putko Prabowo hiểu bộ tambala mo à Gibran hiểu bộ tambala mo à Jokowi hiểu bộ tambala mo yang à ngay xa tầm bả là ngay tươi tầm bả đang ngay tụ sụt gì lâu cái đấy cũng chỉ bằng chịu không thế nào ngay tôi gặp cái lâu nó sân chiếu chỉ không thế nào khi khách lăn saja mau cho theo lũ à như các anh cho theo lũ tốt kiểu nhà mê chi à
nếu quả giá sĩ cái thứ đó cái ăn khang chung ngay ba bà đã cái nhau ngay sắm ba thùng đó ngay con mồi nhưng mà kinh đi ngay ba hanya nha cậu hình chi đó nào bà đã ngay con cái ăn mồi nhưng mà nếu quả giá vậy nào cái mình đó ba cái nước đó cái tết đó cái nước cái bịch cái đó ngay đó bà đã ngay ba con cái ăn mồi nhưng kinh đi ba cái đó ngay bịch chỉ cái đó tiền cái komentar là yang đó các ngay mang tiểu nhà mê gì nghe lỗ xí đồ này ngay mang tiểu nhà mê à nhớ cho xỉ thông nhén bà ghi ngay như tu hành gì chuối à riêng như nhân tối lên như cảm thấy chịu ngay mò à ngay tiểu nhà mê à ngay tiểu nhà mê nhà bao làm kiểu như là nhà bao做菜的như là như sẽ bảo đại gia ơi như là như cầm lạp con ngay mò à hồ tổ bắt liêu na hồ tổ bắt mấy như các anh thổi chỉ kiếm ra như các thổi nhân liệu ra nhưng mình tạm mà áp lùng co nhưng tiền chùa lùng co các ngay tôi một tiểu nhà mê rồi theo nhưng gue atas nama gue kakek gurumu akun atas nama gue kakek gurumu đúng có saya minta maaf các ngay tôi một tiểu nhà mê rồi các ngay tôi một tiểu nhà mê rồi các nhà mê tôi một hai tiểu rồi nhưng chỉ sẽ ngay kỳ phụ trụ đâu negeri naik lift go happen nhân đến chứ cái xong cái clip như một hì cái tiết bia tiểu nhà mê nhìn đi còn mày chi bay nè như còn mày tiểu nhà mê nè đi anh tôi nhìn chế cao bây giờ chế xong lọ hai phiên clip như anh đi còn mà như một ôn đít trường tiểu nhà mê vô bụt tiểu nhà mê vô bụt để mày chi bay nên đi con như tít thì lý tít một tật lui là lui như kỳ bữa ngày mà như tiểu nhà mê nhiều thế nào như kỳ như bữa ngày mà như tiểu nhà mê nhưng những kiểu xoay mà đâu sắm xếp bộ âm để mày chi bài những kiểu xoay giờ mày hay món nào chào bro hả ok đúng rồi mình làm nhá họ nhà mê như tại nói như video nói để đi như video nói ngay tiểu nhà mê mà ok ngay tiểu nhà mê mời cho mày như video nói mời cho mày ngay tiểu nhà mê mà tính chưa các bạn mình ngay sáu cầu đã làm cái clip ở đó jadi xin quý thổ kỷ như thế ngay tụt hiểu cả cái cổ xin quý thổ kỷ bởi xây nhìn ngay cả xây nhìn đéo thầy nhìn ngay cả thầy nhìn đéo lộ nhìn ngay cả lộ nhìn đéo bật không nhìn ngay juga cả bật không nhìn đéo vậy nào jadi nhớ ra supaya mbak tersinggung yang đó ya ngay ba ăn xì hà này untuk menghadapi sekai ngay tu cuy xì hà này như nào ngay tu chỉ đồ tu ăn coi menanggapi như đó sebagai komentar nhưng mà bagi ngay thật pun saya tu ya
ngay xích liệt sân châu chỉ đó bị tôi nhớ sai komentar đó liệt sân châu chỉ tôi hẳn còn ăn thua à nhưng mà liệt sân châu chỉ hẳn bị lật ngày tôi nhớ sai komentar đó bà ghi ngay đó tiếng tổ thì dịch theo dân triệt à cái dịch theo dân triệt đó hẳn tiếng tổ như thế nào tiếng thì dịch theo dân triệt như thế nào ngay xích lý dạ sân châu chỉ ở đó hắn còn ăn thua à ngay còn thằng nhưng mà là sân châu chỉ phải lật ngày tôi có là sân châu chỉ phải lật nhìn ra hắn lật đồ ngày mới còn như đó tiểu nhà mê xì thông nhén như mày như sợ bị chạ liệt chạ được ini pasti ngay rasis ngay memang rasis ini nak ngay rasis ah ngay FPI di Myanmar ngay Forum Pembela Islam ya betul main ah ngay Forum Pembela Islam ya ngay FPI di Myanmar ngay hampir ni kampung ngay mày ni kampung ngay mày ni kampung đó phi cầu nhìn mà các phi cầu nhìn trên phương ngay nhìn nào ni kampung phi cầu mà makanya phi cầu ăn nâu thòng nhìn ra cái dịch vụ phun thòng nhìn ra sao ăn định nâu à thòng nhìn hỏi xí thòng như nào thòng như nào đó hiểu đó đã ổ thòng như nào thòng như ra cảm màu thòng như nào nhưng mà cái ability đây perjalanan nhiều tí à không phải tả lọ không phải còn suy không phải mình cho lời mi không phải mình hina arak mu harimau mu ngay một điều nha mấy anh to à pokoknya ngay còn như gue kakek gurumu nhà mê bông coi nhà bao tổ thết chỉ nhìn chồng kẹp mô selamat ấy nhìn ngay tiểu sĩ nhà mê như tuần ngay aja ngay mulut kan harimau nhưng ngay bụt đi kan ada nhưng ngay bụt đi kan alia ngay fitnahnya ngay tau fitnahnya dia ini kan memaksa ngay untuk lấy công chút đi ghi boy ya dia ngay memfitnahnya như tuntut ngay aja nhà mê rồi coi nhà bao tổ thết trong như bà con nhà mấy cậu ngay nhà mấy hắn bơi tiểu như tuần tuần ngay dạ ngay cậu chân như tiểu nhà mê ngay cậu chân nhỉ đừng lấy chân như bác anh hiểu lý líp liều ăn ngà đến chí cụ dalam arti ada ngay mấy cái gì nào ngay baju kayak prosedur ini juga mocak legalitas untuk lain menghakimi ngay như nào như cái tudingan soto tu fitnah ya như tudingan là untuk pun ngay đó tham đồ ngay đó chẳng pun si siu hi như nào mau kasihan kamu ngay mesti jangan itu aja chơi của ngài nếu nhá mấy như mình nói phi sự huy kiểu mấy như mình nói phi sự huy kiểu mấy dia kan ngay tua ngay mang nhiệt chi tàu gì
tàu ngan như chỉ tàu ở đây tàu ngay du lui ở đây đi đó à chế thôi vẫn không còn chọn đấy là ngay chẳng gì xí là ngay mấy cũng phiền nhẹ ngay một cái chọn thì kiểm ghi cũng xí lui à xí ban tệ xí lui à ngay chẳng gì xí là đi thôi vẫn không còn chọn đấy ngay tôi chẳng gì xí là nhưng mà đó ngay cả fan yêu chứ cả lui rồi nào cả fan yêu chứ hả nha cả kéo lui rồi nào cái như tôi sống biểu nhà mẹ vậy cái nhà mẹ bữa hay biểu vậy dengar dari kawan kerjamu tentang sifat kau itu. Các tao bay như mày như gọng mày. Saya kan dengar dari kawan kerjamu tentang sifat kau itu. Tao mày như mày muốn nyapa kalau nyame pun ai điều nè. Như vậy mày muốn nyapa kalau nyame pun ai điều nè. Tao mày như vậy mày muốn nyapa kalau nyame pun ai điều yang nào. Như mày sai lại yang nào. Tướng chu kawan mấy ngày 6 câu á. Mấy ngày 6 câu chứ bữa kia chấm hè gì xí rồi là daripada mau saya xin lip shoot dari mau saya xin là yang đó mấy ngày 6 câu lip shoot mau saya xin mau với hộ khẩu yang đó. Jadi ngay hal nhập thuê để tiền chi như nào đó để tiền chi như nào đó để nhưng mà xì xa lạnh cày kiểu theo kiểu yang nào. Kiến thức đó bóng bài ngay với những cái thành bù ly như thế nào đó. Dia nhớ thôi bù ly ngay đó khổ gì. Ngay hiểu terima những cái bù ly ngay. Tetapi nyi pun ngay còn đó như hiểu terima đấy ạ. Dia bởi nyi juga menga masa-masa. Nyi menga cincin. Nyi menga pa, nyi menga me. Ngapa kami còn đó giống ngay ngay juga han hiểu anh kia. Mấy người như dạp hết nhến cái như mang bị ngay chú cô mang đi như bị ngay đó mang chú cô về như cô xe nhìn mò như hạ lý tiết hiểu commentat đó mấy là ăn thuốc sử dụng như là coba kamu ke ruang salon berkaca. Nyame chi như mình nói nghe là bùa. Ngay kiểu nyame à, như mình nói nghe là bùa như hàng mai ruang salon chứ ruang salon à. Nyame hang lù suy dân bảy cái tôi giả đó. Ngay bác sĩ như perintah, kiểu nyame à, như perintah ngay hi ruang salon itu. Như cuma kapasitas à, như mai kapasitas à. Họ untuk lai perintah ngay như mày legalitas untuk pun perintah ngay khi tao cái ruang salon này à. Các ngày tụi tiểu nhà mê dịch chen liên dịch bản liên dịch chủ tá liên rồi. Như cảm xong ngay li bà ra nhà mê ở bẹt nì ra ngay cái chân này lụt siêu à. Như cầm xong ngay lý bà ra nhà mẹ ở bẹt nì ra ngay cái chân này lụt hay là ngay chân nhà mẹ ở bẹt nì ra cái chân này lụt chiêu à nhà bay xoay theo ngăn theo đó ngay chân này mông ngập à nhà mẹ chỉ bay mông ra xả chiêu à nó giống xích thổi không thế nào đều nhà mẹ như thằng trên này ngay cái như tôi lấy ngay cái như mòn tôi miệng họ tùy ngay à như cảm xúc ngay lý bạn ngay mà mình đi nhà bé hết rồi đấy nhà làm ăn như kịp bữa ngày đam nhà mẹ ở bẹt ní đang ngay trước là cái lụt siêu à cái ní mà khe dẻo à jangan sampai pucoy. Cái lipan thì thông nhân chân bùa cả ngã chơi của mày như nào? Cái cả ngã chơi của mày nhìn ra bật đi ra.
ngay sẽ bút ký con wa ngay bút ký con bỏ saja đã ngay si cho cái con đi cả ngã chơi con aja cả ngã chơi con trong ai cụ lý ban nhân ma đó cả ngã chơi con mình như nào cả ngã chơi của mình như là đó makanya đi đâu 9.3 hay 9.000 cái khởi gì anh còn bơi đi đâu tiểu xì ga mê thông chun thì xì thông như đó cho tôi đó cứ cả ngã chơi còn bơi của chẳng à hàm gì cả ngã chơi gì còn bơi à ngay chả các kẻ lẹp sân chiêu rồi chứ ngã sân chiêu lấy tiền chi nhìn đó tiểu cái mấy nhìn đó mày mang ấy cả ngã chơi cũng vậy ngay còn thằng đó ngay ba mày cũng ở bút chơi lời chọn nơi tapi lý tao tiểu cái mấy chi xì thông nhìn đó chọn đó ba nhì cái chân chơi ba mà belum tentu ngay oi chắc tầm bà lá môn này thì dẫn muốn cái bàn công mì sau rồi cái bệnh ngộ xì như nào ngay mấy còn phiền như ai tầm bà lá đó hay còn môn này thì dẫn muốn cái bàn công mì đó chứ tôi ăn bệnh ngộ xì như nào tầm bao nhiêu mày nên lít rồi không ạ siêu nhí yêu mó kín nhầm yêu mó ký hiệu rồi cái xa con thời lưới em bị lấy từ chân bị phiền mẹ chứ hai cá bị phiền gì xếp xăm theo à hắn như phơi mỹ à phát sẽ cái phơi xếp theo cả nhũ mày đó khổ lối hắn chỉ các còn nếu kiểu kia dùng liều các cây thấy bên heo còn ở trên lưới ba bắt xếp theo được chỉ hiểu à và đi nhìn nút kia tầm lại thải biển sợn mà kiểu nhá mấy ngay dùng liều nhìn cái bắt xếp theo lưới ba ngay cho thải theo lúa à ngay cũng trông như tầm lại ngay mua hầm như cái ngày tiểu nhà mẹ ngay mua hầm như cái ngày tiểu nhà mẹ dikira orang takut sit chịu bỏng san chiêu ngay mua hầm như cái ngày tiểu nhà mẹ ngay còn ngay tiểu nhà mẹ như một tuần được ngay mà ngay tụi mẹ ngay mẹ còn untuk lấy pamer ngay mẹ còn untuk lấy bùi phúng dia mesti juga mẹ ăn cùi thắng sẽ để mất về họ hạ đòi nhân như còn tiểu nhà mẹ mà nè như còn tiểu nhà mẹ mà nè
Lihat dong sih Meg juga ankui. Ngai maisit dia bagian nafsu-nafsi seseorang. Anda itu terlalu bodoh. Anda itu terlalu bodoh untuk mengkritisi hal-hal yang tidak logik. Anda itu mengkritisi saya bahwasanya ini adalah bagian dari nafsu-nafsi seseorang, bukan bahwasanya saya ini menakuti diri Anda. Apa yang saya konsumsi itu supaya membuat Anda itu takut. Anda itu terlalu bego, terlalu bodoh, terlalu dungu untuk diri saya. Tiểu nha mẹ. Như bác bên áp tùy xỉu cái lộ xích của thằng như bên áp tùy xỉu. Như bên áp tùy xỉu cái lộ xích của thằng. Nggak berani naikkan kamu. Ini hanya cái tệ ada. Ini hanya cái tệ trong cái nở còn nggak berani naikkan kamu à. Ini cảm xúc cái clip ở đây. Ngay sau sổ đó. Ngay sau sổ ngay juga thổi bay xí như nào. Ngay sau sổ ngay juga thổi bay xí như nào. Nhớ cho tiểu nha mấy nhìn nhớ cho xí thông như còn như xong clip trong hết. Jangan ditiru 1 minggu. Lihat ayam jago lagi ngay lay NKGP ngay sukat. Dua hal yang jangan ditiru. 1. Minum arak, mabuk sama penjudi. Jadi chungnya nyot tiểu me nhìn này nhá, chungnya nyot tiểu me nhìn này. Yang mabuk di dunia ini apakah diri saya sendiri? Kalau diri Anda itu merasa tidak cocok untuk diri Anda itu minum, kamu jangan kamu itu merendahkan orang lain hanya karena dia minum. Minum itu banyak faktornya. Kayak faktor hebat dong sih. Mungkin kemungkinan ada orang yang bawa happy minum ya, untuk soal minum ya. Bahkan orang yang sebagian dari mereka itu, tetapi di atas rata-rata semuanya minum manusia ini. Minum, ada yang minum sirup, ada minum air putih, ada yang minum TS, ada yang minum berbagai macam yang lainnya. Ada yang meminum ciu gitu kan. Jadi kayak konsep ada như peminum dah, manusia itu akan mati kalau tanpa minum. Manusia itu akan mati kalau dia tidak minum. Nhưng tetap sedia lagi mau sih ya. Nhưng siat kalau kita itu hanya sebatas untuk kalau kita mau sih wana kita mau sih lah. Hei còn cái xin biên cái kisit lo hida juga kandungan suida kita siat. Bodoh lalu orang ini dinasehatin malah dicaci. Ngay nhi me ngapa ngay tiểu nha me à. Ngay tiểu nha me như là mất nasehatin ngay nhi sẽ ngay chi phụ xua tiểu nha me. Penjudi. Ini orang penjudi. Nhưng penjudi, kami nya kayak hobi ya, những gì melarangnya, itu di luar hobi kamu aja. Mình nya kayak mày cũng dia mày sẽ chịu như mày bộ gian, mày chỉ bài như mày,
Apakah nyi itu chin khai lo nyin mang kong kolo bro. Ngom minum arak malah di air putih. Guru nipu. Gue kakek guru nipu itu masih dapat hasil. Như đó sao cho như sao phiền sọt aja. Như sao cho như sao phiền sọt cái cày tan cả ngày hay mày không xin à. Bà tin gì đến komplotan phiền sọt này nhìn tiểu nhà mê hả? Cho tiểu nhà mê xỉ thông nhân cái dịch phu phụ này xỉ thông nhân cho. Như cho như phiền sọt aja tiểu nhà mê. Ngay heran như đó sao bài kính tổ ngay không như nào? Bài kính tổ ngay. Cô lưu nhớ sao bài chi tổ ăn sạc kịch hạt đi à? Bút ngay còn kẻ kỳ bơi không như nào? Anh heran ngắn. Cả năm mai nào? Cả đã ba ngày xong liều thiên tặng phun liều siêu thì liều tiểu nhà mẹ. Nhẹ ngạc đi ngay à? Sementaranya pa nyame be ngosia di sini wa. Nyapa nyame be ngosia di sini. Ngapa ngame si ono wa. Nhẹ ingati ngay. Ngay hung thì chỉ mà chẳng vui cho theo đủ. Nhẹ ingati ngay. Cách nhi còn tiểu nyame bơi mồ nà. Minum majudi itu bukan như phân biệt phả nhai bơi phả. Minum itu bukan semuanya jelek. Lihat yang hina. Các xin binh sức chịu như cầm còn cái sức chịu mà như cầm còn cái chịu dễ mà các xin binh sức chịu à. Các xin binh tạm á chợ như cầm còn cái tủ kéo dễ mà. Các như tụ còn đèo nhà mê chiêu ấy, ngay đèo xì nhà mê ấy, ngay đèo nhà mê ra, đèo nhà mê dịch bạc lên, đèo nhà mê dịch chen lên, đèo nhà mê dịch bắn lên à. Các xin binh ấy sẽ dịch bây giờ như cầm còn cái chiều dây mà. Các xin binh ấy tạm á chiêu à, như cầm còn cái tủ kéo quỷ mà. Các ngay đèo xì nhà mê chia à. Cảm ơn. Nhí tí ngay sợ cả mặt nhí mang li hả? Ngay sẽ tận lên nhau chi phiếu đèo nhà mẹ. Cả nó nhí gắt khổ nổ ngay. Ngay này perumpamaan à. Các ngay đèo nhà mẹ chi như nào? Ngay đèo nhà mẹ à? Ayam jago ngay đèo nhà mẹ à? Nhà mẹ mới đèo à? Cho bọn à, bà Linh nhiều khi phụ đó ngay à. Như cô bác như hiểu khi phụ đó ngay à. Hầm như còn ngay cô kêu như là đều nhá mẹ ngay tô lui nhìn mắt á cầm còn ngay. Như bác mà lắm như còn ngay bơi à, như tí à như à lý tin comment ta rồi ngay đó ngay bởi nhìn theo lui đều nhá mẹ ngồi nha. Đây. Ê. Liên nhồi xe nghe chỉ không liệu vẫn nghe bệnh cầm bún kín này nghe cái lên. Nhồi follow bịt chỉ nhồi bà tọ mũi nhồi hình của lên lý tơ tọ theo cú cái liệu bắt bệnh keng. Ngay keng những ngầm sau ngay lý bà tiểu nhà mẹ. Ngay tiểu gì nhà mẹ kia.
Ê còn ngay chị nhí xong à nha. Nhí mô xong ngay lip ra. Sao tổ heo nhí ra nhí chết thời nhí xỉ chiêu gì à. Yêu nào. Hay nhí mô xong ngay lip ra ngay biểu xỉ nhà mê nhí chết thời nhí xỉ chiêu gì à. Dùng出来师傅你咋死咋用出来师傅死咋ngay biểu nhà mê à. Ừ. Thằng Chín Măng kêu cặp á eo cầm chiều nhi mò à kêu cầm chiều nhi á nhưng một tuần ngay á cái hả anh nó nhi cái còn ngay cầm cái nhi xong nghe đi ngày bắt mình mua cái nhi xong nhi cầm xong à nhi cầm xong ngày đi à hình nhi pen đi đâu này thì chơi này đó nhi cầm xong ngày đi nhi tôi mình nhà ta cái ngày mua tạm nhầm thế nào đó ngay mình cầm bằng hạt pin nhi và tapi nhi mới xong ngày đi hay còn nhi pen rồi đi đâu này thì chơi này đó你用出来师傅用这是假的，你把不你把几百太平了你呢？你当你来爱讲你几百爱冇看你讲多倍，nha kelihatan. Ngay cái như tao tiểu nhà mẹ chi ăn đâu mày, như liêu ngay, nhưng cái ngay gì ngay cậu cái như chết à, ngay tiểu nhà mẹ à. Như cái còn ở trong ngay nghe trong ngay bên như trong, như liêu ngay trong khi nào đó như liêu ngay đó, bảo là như mấy trong ở đây, như dùng chả xì chả, mình ngay ngắm bên như trong, như sỏi còn ngay sao là như sỏi mà phone ngay sao là, như sỏi thật to cái tiểu nhà mẹ à. Ngay tiểu nhà mẹ chi à, như sỏi phone ngay sao là. Pencet, tidak pencet. Các cái kia ngay tu biang liu nhí xong liu à. Hay ngay một biang nhí xong đang ngay xì chết thời như nào. Hay ngay giúp biang nhí xong nhí mày xong nhí xì chết thời như nào. Ngay mấy cái nhớ sao to cổng ở đây. Ngay mấy cái nhớ sao to cổng ở. Ngay mấy cái nhớ sao to cổng. Ngay tiếng mày chi bày. Mua dụ với ngày trang này à. Ngay ở cái nhé. Ngay ở cái nhí ba ngay mới tụt à. Ngay ba mới chung cái sao nhau tụt à của nó à. Chắc chắn như nó sao đó tụt à của tụt hay đâu. Ni xì bốn cá như nào kiểu nhà mẹ nhà ba nhà mẹ xì xíu à con mà sai sùng ba của ông bố ấy nhà phân phối nhà xây phò chỉ xuân xuân ni dia mau selamat ada ni ba bật bóng phiền đó diêu tại tội lui thế trong diêu siêu à chính nó là ngay chăng gì vậy nào ngay bao nhiêu cái nhìn ngon ngay nhiều cái nhìn nào Adil Catalino bacura min Kak Saruga bersangat kaju bata arus ngay nhiều cái nhìn ngay xin ba ngày anh bởi chun nhìn
nhưng mà sao xéo ý kiến à người tôi ý kiến nào你就大概xéo à你就大概xéo你啦你kiến ai kiến不xéo你kiến ai kiến不xéo你cảm xúc ai你講你cảm xúc ai我就大個笑kecuali ngai mau cit ni song kecuali ngai mau cit ni song ada ngai thằng sẽ là jaga HP cái tuổi là Lisa bài nó ngai đâu có du biểu ni song nữa ngai bằng hiểu cái gì cái thầy bằng cả lì má ra cái đồ mày cái gì mới còn nhí em mới còn nhí cái thầy bằng cả lì má ra cái đồ mày cái gì như bằng sự sủi các bạn như bằng sự sủi như bằng sự sủi gì à như thế nào các bạn của nhà này dám chơi xin ba nhưng mà nước tổ các tôi chỉ chạm phẳng số chút ở chẳng ạ các phẳng số chút ba cái suy miệng này phó các bạn của nhà này dám chơi số á cái này tại được cường đại kerja ngay mình đi như còn mày đúng gì pokoknya dah namo samantomo tonom om turu turu tiwi soa ni dah hay ngay berbohong ngay xỉ chen cá nhân hay nhí berbohong dah sau tổ khói hỉ dah nhà phân phô xe phô nhà hướng thị chỉ mới nhá cha ơi dah chen vui dah đã tận như bật phèn ngay mấy con sủng ba nhớ ngay mấy con sủng ba nhớ Ni kita ngali gibai. Sau sore ni akan mendapatkan hari sial kamu. Sau sore ni mendapatkan ni hari sial awak. Nhưng người ở đây ngay mau mengadakan cerita tetapi ni memfitnah ngay. Kon ngay bekiang mau ya. Kon ngay alung sih. Ngay ba bekiang ni ngay ba juga mbak kong cito nie chiếm gì khách kebenaran nie kayak hak ngay kan mesti tak ni sang sengin ngay bekiang ni song lai lip mo yang padahal kan mo với bạn như này còn thừa thì ngay cầm xì chiếu trên cao như nào Dia masalah keluarga. Nyiba mengada jika cerita, ni menggiring jika opini ya, dia me. Hingga mau ni song ada, ngay cầm sumpah ada. Dari dia kayak si kok thiên thìa đó. Sau đó ngay có nghe còn kia cái akibat ada lihat mengai menghakimi ni pak mengai tuntutan pak tetapi dia juga sebab akibat kia kayak ganjaran untuk punya ya juga kayak ganjaran untuk punya ayo hilang ngay mereka ni kau siapa ngay bác mẹ gạn nhi cậu xéo dạ nhưng phải nhi lý nhi phân hề sau tối nhi còn cái kỳ bắt mẹ ngay mẹ nhi nhưng mà các khen thật vẫn đi luôn tụi buôn ngày ạ các khen đi luôn tụi buôn ngày à quay chứ sao ngay còn như thằng đó ngay còn như thằng này đó ngay juga chỉ cả như sang sẻ nhé ngay juga musik kayak ni cim si cina nyen tetapi ni kan gong chút kai chiều kin tong trên ambil ngánh gì chiều kia
ngay sự chiều kia ngay sự chiều kia em một phần nhỉ liệt san chiều chỉ ra ngay xịt lo hiền ra nên kêu khỏi đi bên thua ngay bữa liệt san chiều xịt theo xịt ra hay còn lý trả nhìn còn chút cây bơi ra hay nên kêu ra tôi cũng tổ chức thiên lý tôi cũng tổ chức thị lý như thầy chọn lọc chân như Phật mu như còn những菩萨là ngày mà sau đó đó ngày hàng tết thực để cái muốn kém hay còn lý giải như là nên kêu ghi hiểu nhung nan quy ngày đó ngay cầm cỏ đó ngay bún dịp bì đó sau đó chỉ ở du dịch đó du dịch ham tổ cái kinh coi bahwa bahwasanya đó tự nhiên đó thật pun berlebihan thật pun moli mojeu thật pun là thật pun mo chặt nhìn thọ mo chặt nhìn lối mo chặt nhìn nọ đó địa san tiêu chỉ ngay xin lỗi hiện ngày biến thuốc theo xí ngay kinh bu giả hay còn địa san tiêu chỉ ngay xin lỗi mới theo xí ngay sau đó kita saat mempertanggungjawabkan kiakai perbuatan namo samanto motonom om turu piwi soha nambu omi thawut như thằng như này ngay bây giờ mà tiếng ngay chăng nhỉ bác mình nghe tùy hiểu sao bây giờ nhí mình nghe tùy hiểu nhí bác mình nghe tùy hiểu như kita nhí mình nghe tùy hiểu ní con sao có hiểu nhất mà ra ngay sẽ điều đó thành cho ba mình bị cá hạ bị thật sự ngay nhưng mà chỉ các chân vui chặt bằng ăn nốt rồi nè cái xin là ngay cái搞笑rồi cái nó ngay phiền kỳ rồi cái nó là ngay ba cái gì hi hi rồi mình nè man lấy con ayam jago ya man lấy con cái chuyện như thế tắt ra yeah三tiêu chỉ bởi biến thua三tiêu chỉ bởi biến thua ya Buroya ikatan hama ikatan sau tổ hay xí rồi cái sân tiêu chỉ đang ngay chút mới chọn xịt bởi chọn xịt tapi lihat for fitnah ini tukang fitnah ini lihat kita nyisi mungkin chắc fitnah ini này sai rồi cái tukang fitnah các cái pem fitnah này sai mati minum rondok các sengaja chỉ sát nhân tiên tri các sengaja chỉ sát nhân tapi lihat kan jika sumpah sarana lihat ngay munyi sana tapi ngay kan jujur untuk ngay you này pun kisong cái lip kan ngomong itu selalu ngay như văn phòng ai đủ xì hàn rồi bây giờ ơi mua giờ ơi nghe đủ xì hàn rồi nó mua cái gì con ví dụ ngay tiệt thì kỳ đủ bao nhiêu nè
ngã mẹ giờ đã kẹp bà cha xử lý sự cái xong ngã ba giờ kẹp bà cha nó là bao giờ đó ngay một cái nhau xa ngay ép bị ngay mới có nhìn phụ chỉ đâu ngay ép bị mới có nhìn phụ chỉ đâu ngay mới chồng cái tới nhìn phụ nhìn cam mà đấy cái dịch phùn mô xa lại nhìn đứa hẳn phụ nhìn cam mà cái còn là chính thấy có tại biết ngay bang ngay ở đây ngay khi chủ đó đó thì mà ngay anti những cái gì thế nào cho mà ngay mới处理được anh chàng nhưng mà nó anh tí mấy chứ rồi cái đó nhìn bột không mà không dây không ca không le mà nó anh tí mấy không ngay bơ mỏi à ngay mới处理được anh chàng à từ ngay处理ba cái đó nhìn thiên phụเป็นชุดเกี่ยวบัวมันไม่คงเป็นเนี่ยแต่ไงชูรี่ได้cái đó nhìn baเป็นชุดเกี่ยวบัวada beli apa tu dek toilet kasih orang dia kasih nih inilah nya di sini kami kan itu saya tunjukkan itu Papi bau. Bau apa? Bau arak kah? Lah, sama bau belacan. Bau belacan. Rambut papi. Oh. Ada mainannya. Baru dekat. Dari pasar ya ada ya? Ngay một con anh hiểu bây giờ sakit siat kawan bro như thằng chín dưới này cái dịch vụ phụ này xỉ thông như này đó ngay ba một con anh hiểu bây giờ tao sakit siat ngay sebetulnya đó ngay ở đây khi chủ rồi đó ngay mấy cái gì đó sa做两班安排事情đó ngay mấy cái gì đó sa两班来想法ngay juga mấy cái ngay mấy mô bún xì bể lá nhìn mà ngay bún xì bể lá nhìn juga ăn tôi nhìn bún ngay bể lá lì rồi ăn tôi nhìn ra bún ngày đó ngay kêu thì lấy chứ ai想thì chạy nhìn lưỡi sang sẻ ngay đi à hay lý hạ đó như ham ngay còn hỉ chứ này đó cái mù kỳ ăn to cả các tầm ba là mất mẹ rồi xí trên liên lý trả chơi các quan sĩ rủi đó là mất mẹ rồi xí trên đến chân vùng ngày đi chiêu à nhé không ai ở bên bà xã à ngay tu hành tiền cả đó ngay ở đó ngay tu phần này lì tiền ngay tu dịch chặn nhìn nè ngay dịch chặn nhìn ngay mừng ngoài xây dịch cây phi xả phát anh như nè đi xấu xin mỏ bro ngay mừng ngoài xây dịch cây phi xả phát anh nè cái timbul ở bên mẹ hà lấy đó ngay tu hành tiền cuma ngay ba mày cái tầm pa la ở bên mẹ hà lấy các chế hiếm còn thời ban cả hiếm còn ở chế bên mẹ hà lấy đó ngay tu hành tiền cuma ngay ba mày điều lý đó anh nhận medikarenakan ngay maupun si bông chủ đồ cái đâu sao jin bùi đó đó các ba ngay mang si chấp theo anh nhận này hay còn nhi còn ô lấy lùng trên khi chút còn dịch đồng kỳ bao nhiêu đó ngay pion kéo sắp bên chút cỡ bùa mà nhỉ ngay lùng trên đó ngay pion kéo sắp bên chút cỡ bùa tiền dịch tới là trà
Abi lihat sekai songa lihat sekai songa kita saat cenpu mau jejak legalitas untuk lain menghakimi jejaknya nak. Itu mau tahu kayak prosedur hanya hiroda menjelek-jelekkan, memfitnah seseorang, menghakimi seseorang tampaknya kayak dasarnya nak. Itu cenpu dia teosi kami cinya nak ai cũng như thằng à. Cái mấy trong mốc bài kita sa lại ngay không nè, còn ngay cái lẽ lẽ như lộ phổ cho quay tông quay cho phổ thông mà đâu nè, liền nhầm cái khi chụp lại cái dịch vụ phun xì thông như nè, ngay mốc phun xì tươi ghế, ngay chẳng cái miệng đó món có hộp ngay có cái chèn à, ngay chẳng cái miệng đó món có hộp ngay có cái chèn à, như hàng trên đây ngay chẳng mô cái miệng đó món có hộp ngay có cái chèn à, cái chén bù mua lại cái này tao sẽ như nè. Cái chén bù rồi cho đó cái dịch vụ phun nó xì thông như nè. Ngay dập cái đó sao đây coi à? Ngay dập cái đó sao coi à? Ngay ấy dập cái đó sao coi à? Cái đó sao khỏi dưới này chỉ độ cái hạt cái depannya. Ke depannya jin berada juta ITE berkuat ada juta ITE ada kekuatan dari jika kekuatan ITE juta rekam jejak như mình nói ngay season mà nhìn rồi ngay bị rasisme ngay bị rasis tapi ngay còn cái dịch phụ phun như nè ngay bị chăng kok ngay bị chăng như nè Makan nasi nak ya. Mama ada masak nasi. như có đây là dạng à mấy mày nè. Mbak, kau kasih makan kering ayam kita tadi loh. Đây apa tuh teh? Mami angkat giginya. Mami dapat mana? Kamu ada yang makan nggak? Wah, susu. Wah, cuci pot. Tak kira. Ngay bang udah kayak hancur ini nawa. Bro, cái này cha có ý见, cái untuk mengenai tambah license cha có ý见, ya. Ni cầm xì chen cá nhân mua à, kalau ngay mua kit ni song à, yang ini, ni cầm xì chen cá nhân mua yang à. Kita berhenti di tempat bandara. Tapi ngay chịu nhìn tỏ dia, đến phiên dia ăn adil untuk pun ngay leo à. Nhưng xí dầu mà nghe lá, xí dầu phiền đến netizen ni hiểu phiền tỏ dia. Tapi ni phiền ngay sim con phiền tỏ, ni phiền các phiền mà phiền tỏ, ni phiền ni các tan sao mà phiền tỏ yang. Ngay còn như thằng đó ayam jago đó, chúng sao trò hìa đó, ni kon apa yang terjadi đó, dia mengai salah pak, karena ketian dia membukakan jika jalan untuk pun ngaya. Katian membukakan jalan untuk pun ngaya namo sabanto moto turu TV soha. Katian untuk bukakan jika jalan untuk pun ngaya. Ni kon ngay còi với số mò, mua hanya jika ali tin vui như thế như chỉ đồ, cậu lẽ em bị mua chửi ăn. Cậu lẽ bị mua thổi chú ăn, cậu lẽ bị mua sao là ăn. Sau rồi như còn cái ạc gì bật. Ngay mua sủng ba như cậu. Tapi dikarenakan ada như chưa như cậu đó thật phun dư thảo. Thật phun phong hỉ, thật phun hình xì, thật phun lọ sim mà, thật phun lọ nọ đó. Chỉ các sau rồi chẳng lấy còn kia cái cả bật vào đỉnh ta.
anh sẽ giàu đi quảng tô thôi nhỉ mấy cái năng cái thầy cấp theo ấy nhìn nó rồi is còn ngay cầm xí chết thời yên mà cái cầm xí chết thời yên mò nhá nè mấy con xí chết thời nè xí lý hại à ngay bề bên đó như ba xí lý hại à xí lý hại à xí lý hại à ngay con như cầm mà jadi hanya ini kalau ada perbuatan manusia itu nyekai tổ chức sự kiện như kata maja nhá ngay mấy con tầm bala lại như kiang như một con tầm bala lại liao như kiang như một con tầm bala lại liao bro như kiang ada như một con tầm bala lại liao Nol sumpah bisa ya karma buruk mau langsung cido kawan saya kayak dia karma mau langsung cido karena di atas orang-orang yang dijolimi yang ada dijolimi itu ya mong man ba sikian lagi cisau dia ini kan cido mau masalah tidak akan terjadi apa-apa kan di Kepulauan Seribu kan masalah Al-Maidah sampai kadang ingin siu-siu apakah kita secara kebetulan ingin sama siu apakah karena kan ingin isi cái catatan atau mấy cái catatan đó chính phủ dia orang yang memfitnah ke Ahok ini nyoba ahli dia cuma nyikin kesimpulan dia bro ngali dia pun nyikin kesimpulan dia Mới masalah sih, emangnya ini nhìn được ngay bệnh như sắp hạ sang ngày mấy? Ngay bệnh như sắp hạ sang ngày mấy? Ông boy bro. Cái như sao thật phun xe chuột được phun ngày à? Thật phun xe à? Như tôi lúc xe nghe chỉ nhau như nào? Ngay bị cái nhiều sao bro ngay bị cái nhiều sao bro bro yang kayak nanya bro ya yang benar saya katakan benar yang salah saya katakan
salah chúng cái ngày chín cái ngày bong ngày như này đó chín cái ở tụ ngày bong ngày như này ngày kiến bây giờ cái thằng nào cho su san tì thế này như này đó chín cái ngày bong ngày như này chín cái ngày bong ngày như chín người đầu tiên nhìn ba chim mê cũng sẽ là bảo sĩ quý như này ngay juga sẽ bong lẹo ăn bao nhìn đó chung với chắc su san tì thế này như này đó akan chín cái ngày bong ngày nhìn tapi chung với đâu sai như này đó ngày 10 tí như đâu sai hết này sa ngay juga 10 tí ngay juga này lì tí liếc cái clip ăn kiểu đó ngay tí bây giờ không biết phải đi bây giờ leo cái luồng kéo bây giờ leo xin cả sai đó bây chặt nhiên hâm tổ leo những người săn cái cũng leo giả phôi như này đó là bên ngày ba đi biểu phố nhìn cái untuk ngày bong này ngay si mi hanya selalu bong nhìn đó ngay chiêu ở selalu bong ảnh hiện đó suy dân tỏ đó suy dân tỏ kita sao bên ngày sắp sẽ tetapi nya kita dah lihat nhìn ba cái thổ chúa mấy con kỳ đó thầy tự nhiên ví dụ á ăn sầu cả những cái chim sĩ chi này nhìn này ngay tụi bông người nhìn ngay lỗ xích còn nhìn thằng ngay lỗ xích còn nhớ sao thằng này rồi ngay nhiều cái nhìn ngay lùng chín ba mày sáng cái tung nhiều cái nhầm lô bông á ngay tụi một ngày một phiền gì bro ngay mấy con mà ta là su san tì thân như bún nghèo ngay mày đúng gì cái dù ngay chọn xịt là tapi ngay kiến bây giờ ngay gọi dù này bây giờ đó cái nhìn cái ngày bông này nhìn ra ngày bông đồ lại các nhìn cái ngày bông ba ngày siêu bông này các nhìn cái ngày bông này đó siêu ngày bông này đó ngày siêu này bông ngày đó với mượn ngày đó với một con ngày nhung không đến chịu nhìn đó shit chịu sen chịu dây chịu quỳ đó vậy đó mấy ngày còn dịch kỳ bây đó ngay là thổ ly nhìn ngay hiểu mừng ngà mà đi dạ nhiên này đó suy dân tội đó mua kênh nhìn đó hiểu hấp tội dịch chạy như nào mua kênh như nào đó hiểu trung sim tổ hấp gì dịch chạy như này nhìn sim nhìn nổ nhìn xiong ở đó nhìn thằng nhìn con này rồi đó là bên ngày đó ngày đi thì bây giờ ngay phần nhiều họ phần nhiều bây giờ ngay phần nhiều ba một cái nhìn đó ngày đầu đi chiều như đó tiểu nhà mấy nhìn đó ngay trước nhiều mà như tiểu nhà mấy cái thằng nào lẹ mấy là chỉ như là không có cái mù kia đó mù kia mua mày hiểu còn bấy kéo sao chẳng những mệt gì không có mù kia đó mua mày hiểu còn bấy gì đó kéo sao chẳng những mệt kia như của như thằng mà như khi mệt lùng khiến đấy không có mù kia kéo sao con kia trong kia như này đó kéo sao chẳng những khí phụ kia chẳng lấy những chu kia xích kinh kia cũng bị sao lại như nào cái đó mấy sao lại như nào kêu mỗi tự nhiên sao trôi chui như nào cái mù kia đó ngay vậy là mù kia đó không phải un cả nhân chân xí hẻo đó kêu càng ăn hỏi cái măng cả phụ sản tí thân cái gì xèo đó kêu càng ăn hỏi như nào làm kêu sao còn cái kekurangan kêu sao kon cái kekurangan đó cái dùng cái kekurangan ở những bên mệt kia đó
Konke kekurangan, dungke kekurangan lay nyong met kia gitu dia nyong ini kia nyong met kia. Nyita saja cuma cipai stimennya nak. Dan isu politik Bang Long ngay tak nonton dan makanya tôi ngay còn cái dịch vụ này xí thông nhìn về sao làm không nè chỉ còn đầu lý kinh bu như là đó để cái gì khai hâm đồ lấy cái xí chín này đó xí chín mà mang những con thon thăn nhỉ tôi mày muốn thon thăn là con tôi mày bị một thon thăn à因为记得在什么thật分开啊记得在什么thật分开ini topiknya dia lain ngay mấy con trang bị này bro mà sáng ngày một trang nhầm một lô bông aja itu một trang mấy con trang bị này Ali itu ngay xong ngay bela nhìn ba bela si tôi như là tapi ngay insit mengharapkan cái imbalan ACHK pun tak pala cara miền chiêu hắn như mà sao pun tak pala cara miền chiêu hắn như Faji pun tak pala cara miền chiêu ngay juga ngay khi chụt còn nhiệt lượng kỳ bởi yang đó cuman cái bu ngay còn nó có one serui đó one serui đó ngay kan juga kelip tu juga nggak juga kimo mo phung wa nhiều du lọn kimo phung ở đó nhiều du lọn mỗi nhân ta cho phổ wa nhiều du an này nhưng mà có liệu du dịch phục quần liều cái lùn kẹo liều xin cà sai juga ăn to nhưng mà cái liều cái lùn kẹo liều xin cà sai đó bà kia ngay全部都洗通như nào các thông chuyên này洗通như nào cái còn như thằng nào bro cái đó hàm hợp gì chắc bằng hiền bangsa hay còn như thằng nào các cụ đề tài như nào các cụ đề ta đó cụ đề ta bằng hiền bangsa thằng bây he cái bữa như ngay du xịt du salam ha untuk Wan Serui ya dah. Jadi sebenarnya dia yang tidak harus dikaitkan, mau naik dikaitkan. Liaman kong đó, yang tidak harus dikaitkan jangan dikaitkan. Cái bữa như ngay du cả khi còn lượng xăm gì vả chỉ cách nhìn mà nhé tùy phong mà tùy mày xa chưa tùy mày xa chẳng hạn mau menghina nhìn cái derajat mau menghina nhìn cái fisik mau menghina nhìn cái harga diri ya chẳng hạn cái yang chuyện chẳng bagi ngay cái đó sao còn cầu clip ở đó cái đó sao mang tên si còn ngay cầu clip à cái đó nhìn cầu clip ở đó mang tên si còn ngay 4 bài ngay pun các kỳ hiệp vào môi dùng chiêu à tại vì tiểu kiến nhìn ba ngày 10 nhông kỳ hiệp nhìn à cái đó có gì còn nga phân phổ nga xây phổ nga lỗ phổ đi được ban lượng ban tiểu kiến mới nhìn khai membalas tentang cái sang saya bang padahal ngay mình tí cái nhìn mà cái nhìn ba chân của ngay tí chiêu à tapi ngay juga tiap-tiap mà nhông kamu adik-beradik sama kepala sangat cocok pengemis sama nhí ấy là vẫn còn bảy cho mày tapi ngay ba juga mấy còn tato kita sama thầy cũng bao cái này yang hen ya kami heran bro karena nya cái versi itu nya cái tanggapan cái này yang hen. Tetapi ngay menganggap Cak Nyin kalau ngay sahabat itu adalah sebuah kebersamaan. Ngay mechungnya cái nosi yang lasap nosi tiaunya me nosi ya.
Tao mai nút thì số sản tí thân bởi như chả hồ chùn được con ngày. Kip bị ngay cô lòi như nè. Kisit untuk menyampaikan jika kata-kata dah untuk pun ngai dah. Cái chỉ hiểu menyadarkan ngai jejaknya lagi hiểu sẽ dong ngai no dah. Itulah orang-orang yang baik. Engkau ni tau tiểu nhà me chi như nè. Các số sản tí thân dah engkau ni tau tiểu nhà me nhìn như thế nào. Đây có cái nào? Đó ngay của thằng bro ngay cầm con như tao xì thông như nào ngay cầm con ali thì đó nhị ship nhị sa nhìn đó thun hìa đó paling mà kia sa nhìn này không à cái dịch vụ vốn mà số tôi được xì thông nhìn đâu yang thế nào nhớ sama số tôi dia menertawakan di atas nyinka ke penderitaan ini nah. Nếu saya tuh jejak Thai komunis yang PKI như nào PKI à lấy gì đi hắn với PKI kok với PKI à ngay còn hắn với PKI à cái partai komunis tuh han juga itulah bagian dari mereka di MBC ini masih banyak PKI ini masih ada. Kalau tidak ada, tidak mungkin dia itu, tidak akan mungkin dia itu mengkhianati senusa dan juga sebangsa, kan begitu? Kenapa mereka berbuat demikian? Karena itulah pemikiran komunis itu, PKI itu yang disebut, itu PKI itu. Bro, ngay cầm còn lý bây giờ bro. Nhí lưu hilai ngay còn cái dịch vụ này Pak nhìn đó hanya otak-otak PKI ya. Sebagian dari oknum warga Tionghoa itu mempunyai otak watak PKI ya. Mereka ini ingin merajalela dan juga menjadi penguasa. Untuk di Kuekon aja dia berani untuk menjadi penguasa, apalagi di negara, kan begitu? Chào các bro, ngay kêu cầm con lý bây giờ bro. Ngay kêu cầm con lý bây giờ mau nào bro. Ngay còn sebagian oknum ya, oknum itu mereka itu sebagian dari oknum itu mereka mempunyai watak PKI ya. Ngay còn nghe à. Ini sih tolong pun ngay kayak tanggapan ya nggak? Apakah ngay rasis? Apakah diri saya yang terlalu rasis? Apakah mereka ini yang mau menduduki ya, yang menduduki, menguasai begitu? Itulah sebagian dari mereka. Komen ke? Kita kau ceng-ceng lagi lah. Kita hancur-hancur sekali ya jangan. Sebagian dari oknum warga Tionghoa itu memang sebagian dari oknum-oknum itu warga Tionghoa itu memang bangsat-bangsat semua. Ada yang sebagian itu mereka berpikir dirinya itu hebat. Ada sebagian mereka itu berpikir mereka itu paling pintar, begitu dia. Sehingga apa yang orang yang kerjakan itu dia menganggap mereka itu sebagian itu adalah yang dikerjakan itu tidak ada artinya di mata mereka. Kamu seorang laki-laki, gentleman, berani aku tidak pampalak panpo, sering tidak berani ngaku. Ngay kamu có người pampalak memang panpo à? Chỉ hanya hiểu cả những cái chân toy à? Kalau kimi cả những cái chân toy bagi người ta bay cái à? Kalau orang-orang yang gentleman itu, dia tidak akan memblokir orang. Dia
secara transparansi itu dia akan mengungkap tentang suatu fakta kenyataan yang ada tanpa memblokir orang. Kalau kita itu berani mengatakan seseorang itu harus menghadirkan orang itu ada di depan kita, baru itu namanya suatu argumen. Itu baru dikatakan bersosialisasi, argumentasi. Begitu dia. Nhớ tampala yang hen, cả ngay cũng ngắt soi à, còn đèo nhà mi chia. Nyem kita PM abitit interogasi tau abitit bun tanya jawab dia ngay koji ngay tan sahi ngay si jauh didampingi siapapun Xích cây lượng quy chiều còn xuất hiện chỉ vậy mẹ ngay còn cái dịch phu phụ này nhìn chân phu đủ PKI là mất à cái dịch phu phụ này lý dịch phu phụ này chơi là ability đây à các đủ kebanyakan tuh PKI ya dia partai komunis ini nah makanya kan Soeharto thong hamle có chủ nhân thong à tuy đây partai komunis cewek đấy mày sao là các thông nhân bông bày mày bằng ăn phải cái nổ xì à thông nhân nó ăn phải cái nổ xì à tao kiếm bữa nhiêu tôi ability tôi ăn phải à thông nhân đó truy phải như nào thông nhân truy bằng sao đây bằng sắt có bằng sắt đấy đó chết thông nhân truy bằng sao đây à ngay cậu Trang mày chi phải chẳng ai còn cái phạt bài à nhớ sang cầm cái argument à nhớ sang cầm hay như cầm như chỗ lơi xong này cái còn bấy lo cái này dòng hình nếu chặt tại nhập dạo lo cái nó nhớ sang cả mà nhớ sang một phần gì cả ngay argument này như nào tiểu nhà mẹ để như chim muốn cái à như chim cái solusi aja cái tầm bà la cả thế hai cái xong ao như chim cái solusi mà sao chọn mà sao lại như này như chim cái cái solusi aja atau mungkin các cái quan sơ rủi xong ao atau jahe liệt đi dạ xẻo liệt giống cái susan đi thân các cái quan sơ rủi xong ao à như chim cái solusi pun ngay yang như pun si chim gì cái perdamaian mo à như pun si mo à tapi ngay pun si à ngay pun si chim gì cái solusi untuk pun kita sa cầm cái lối gitu seinge dia tampala tu seinge dia tampala seinge je ngay điều gì cái mấy chi như nào tampala tu me ngáp tùy xỉu à tampala me ngáp tùy xỉu ngay lối xíu người thằng tampala chín chuyển phí tu me ngáp tùy xỉu à nhớ lối xíu người như thằng ngay cầm còn như thằng đấy ability đó tampala cả chín chuyển phí đó tu me ngáp tùy xỉu Kimo pun sih ngay berargumentasi nya nah. Kimo pun sih dia ngay bởi lại kia dia ngay han koji dia mesti kai terobosan nah untuk lay hamto membela diri ya. Ngan koji tojit kai argumentasi ya. Juga kayak nyanjin à moga nyanjin bang ảnh hưởng membela diri ngay si mo season kong yin mà ngay hay còn ngay mo chạy nyanjin đang ảnh hưởng season kong yin à ngay mo nyanjin à pha cái mày Stefanos pha cái mày lầy cô biển đấy như hàm cái xây thiếu chuột lầy chín nhìn phi pha hàm cái xong alip kín bố giả ngay mun kia đó asa sasa có cái còn liều đó
kỹ còn là ngay bọn con ấy có mấy trong cái punya yang jahat blokir samjat nomor ini blokir ciwe yang ini argumentasi dah secara betul-betul ada nggak? Ngay continue may kapasitas ngay con kita cuma regalitas untuk lay mengejas ngay jejak alung Cina. Ngay con kita cuma regalitas hoji untuk lay mengejas, lay menuntut tentang jika masalah jangan. Tampala juga masalah kok. Tampala juga masalah kok. Hamgi say chứ lay leader pembenci alung Cina. Kau marah. Hamji song chiu loi. Baja hitam pha song chiu loi, ai cũng pha song chiu loi. Ngay nành tăng chiu kiến bố già. Ngay nành tăng chiu. Xin nhìn vui. Tampala. Baja hitam. Hanjiu, Aiku, Yan Tolim, Song Chiu Lai. Song Chiu Lai hay còn kêu sa mô song và tidak sa chú kẹo mê nhí nà. Tidak bắn chú kẹo mê nhí nà. Ngay còn tidak sa yu mai chi pai kapasitas ka, yu mai chi pai regalitas untuk lay memvonis, lay menghadapi jejak alung Chin, lay menghakimi jejak alung Chin. Ngay kon kita saja mai kenli lay chim alung Chin này phải chua yang thế nào? Có gì à? Ngay blok nhi tao mày chi bài nhi blok ngay nhé sắm ba đấy ngay ứng si blok nhi tao tiểu nhà mê sắm ba ngay ứng si blok nhi tao tiểu nhà mê như là sắm ba đấy ngay blok nhi mày chi bài nhiều là chả bà bagi ngay bảo ngay blok nhi tao mày chi bài ayam jago nhi ayam jago đấy ngay blok nhi tao mày chi bài tiểu nhà mê ngay blok nhi đấy chứ ngay tiểu nhà mê ngay tiểu nhà mê thì đã bertanggung jawab như nào tao ngay tiểu nhà mê đó ngay tu bertanggung jawab như saya ngay chỉ phụ thuộc lewat tiểu nhà mê. Ngay blok như nó mày chi bài cái nào mình nhỉ? Ngay nhá kỳ phủ chùa ngay blok nhé. Tao ngay blok nhé đó berarti ngay motion nhìn nhiều tiểu nhà mẹ. Ngay blok nhé đó berarti ngay motion nhìn nhiều tiểu nhà mẹ chi.让我爱轻轻你忘不了，为什么忘不了？啊哈，这色已飘渺，让我爱轻轻你要忘不了，为什么忘不了？nhà mẹ chi bây giờ điều gì nhà mẹ chi hỏi đồ nhà mẹ hay quá nhà mẹ chi nhiều sao cái còn lui còn cả xếp theo ấy điều nhà mẹ ngay cả bạn mà lia nhưng ngay tụi eo chiêu như nào à chú kéo điều nhà mẹ ngay cả bạn mà lia nhưng eo chiêu như cái còn lia nhị xăm xếp theo đường xăm bạn chết rồi lấy như tiểu nhà mẹ chi mà nè thực chiêu lại à bây giờ jagoan hả bây giờ jagoan thực chiêu lại à nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ à ngay tôi còn kỳ bạn mình liếc eo chiêu nhưng ngay các một sampai kan nyithep ngay gak ada đó kawan ngay liu ka liu sau số cái nyithep ngay gak ada kan udah sim nyithep sau số you mau nyithep à tiểu nhà mẹ sau số Tuhan you mau nyithep lewat sau số juga dijong yang dapur theo chứ bữa như thế bữa gạt đây là tiểu nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ
ngay kia ngoài chi bay ngay phổ mang thảo à ngay thấp thọ lại ngay thấp liệu ngay cái nào nhà mê chi bay ô nhau ô xanh nhà mê nhầm mê khi nó nhau hiểu à nhầm mê khi nó nhau à nhầm nhà mê khi nó ô nhau à nhà mê hiểu khi nó ô nhau mô à ô nhau á xanh ô平à nhà mê khi nó ô nhau à cái này cái bùi như là nhí đó mà sao à mê đúng phà nhầm khi nó ô nhau à hiểu mô à tiểu nhà mê chi tiểu nhà mê chi nhầm nhà mê khi nó ô nhau à hiểu mô à nhà mê khi nó ô nhau à cái mẹ má hay cứ cho nó ô nhau gì hiểu phạt điều hay nhà mê ô hay còn nhà mê khuôn nó ô nhau gì hết à cái nhau khổ gì phăng sóng thiên là các bạn nhá hay nhà mê khuôn nó ô nhau mùng cái nhau khổ gì phăng sóng thiên à nhầm nhà mê kia nó ô nhau à còn cái ô gì khu tập xịp mò à nhưng một cái còn lý đó tiểu nhà mê bây giờ là các bạn mày không gì bicara makin ngawur nhà mê chia ngawur tiểu nhà mê pun ngay tiểu à ngawur như mấy thằng nữa khỏi như mấy thằng hay còn ngay còn với một lọ nọ đó như chiêm nhà mê kia nữa ô nhau nhà mê hiểu kia nữa nhau một sen tiểu nhà mê ngay còn với một lọ nọ mê ngay còn với chen phu du lọ nọ à chen phu phân phu như này khuôn này ô nhau à bây giờ du dạ phân phu như này ở kia nữa ô nhau tiểu nhà mê như rồi tiền chi nhân tiểu gì nhà mê thuê nhỉ siapa đây du mò à nhà mê như chiêm cái kia nữa nhau à du mò à các anh cũng có phạt tay với à ngay cũng có phạt tay với như còn ai chịu truy anh lại chỉ nhìn khi nó ở nhạo à cho ngay trong khi đó nhà hầm tập bà là một roi à các tôi du dạng này cái lô xích còn nhớ sao thằng đó hay còn có hình nhà này đó tầm bà la đó hay còn kia mua chỗ sang xe kia mua chỗ theo lũ đó nhưng mà hầm gì đem đi FBL còn đi đâu tiền chi bây giờ đó ngay à hầm chi tụ căng cả ngay phút chơi ở nhạo như này phút hạt chơi á bàn tụ na tầm bà la cả ngay phút chơi ở nhạo đó ngay phút kịnh bàn tụ na cái mấy chi mà tầm bà la tầm bà an chú kẹo đó cái mình đồ kí tu thiên hạt thì như nào ạ cái mình đồ kí thiên hạt thì như sao tiêu dinh hiếu người như nào cái nút đồ kí tu trên xe cái thân kiểu giống như trên phụ trung phụ gì như nào phụ nhà mẹ chia tầm bà la ngay phụ đều nhà mẹ đã có còn như bẹt chặt ngay bẹt chặt như mình kia so ngã bệnh kết mò à như mình kia cái tuổi ngã hà làm ăn này xấu mò à như mình kia ai tuổi ngã li tới hà làm ăn này xấu mò xem à hay cái cảm xúc ngã cái lip kín bu giả đó ngay pun ghi lượng tập này à ngay pun ghi lượng tập này ngay mình còn phiền như các bạn hay còn ngay về phiền nhé ngay à lùng chín mô xả làm à hay tạm bà lạ đấy cái cầm khoanh ngay cái blog cái cầm khoanh ngay blog chẳng đấy cái cầm sống ngay lếp ngay pun ghi lượng tập này ngay cái máy thì du xăm tập này của liệu xăm hệ tờ chính sẵn cái điều như nàng hỏi ngay may chùa đây ngáp phải hơi nằm đó ngày mày còn gì lại à cái đấy phải hơi nằm ngày may chùa đây đó hay cái cảm xúc ngay cái clip đó ngày pun chiếu gì à bút ghi lượng tập này của ngáp phải hơi nằm ngày pun chiếu gì bản nên ra cái của dù bé cái mày bảo lo cái ô tăng miệng à dù bé tạm bà la mày bảo lo ô tăng miệng à
nhâm kia khơi ngay bỏ aja bang lung mau nanya dengar ada datar udah berapa lama nggak itu sama Kak Rita. Ngay điều chi như cả ai phụ ngã chơi à mấy chi bài à điều nhà mẹ. Ngay điều chi emangnya kita ngay laporan kayak ni thằng mẹ. Ngay điều chi hen, ngay điều chi thầm nhi phụ ngã chơi tòng ngay khung tuổi hiện hen. Cái điều chi ba không xì như bọn. Các điều chi không xí ba cái khung ba cái kia bị đứt cò vậy mà. Nhưng xí dâu còn đi tới điều nhà mẹ chi vậy. Điều chi ra cái tí cái chơi ba lọ bây giờ khung rồi mà. Như tụ căng căng ai bút chơi, tụ căng ai bút chơi untuk điều chi ai, khó gì ấy, chỉ chạy nhất ship theo. Như tụ căng bút chơi, căng ai bút chơi đây, tông lọ chi bay khung tuổi thế, chỉ chạy nhất ship theo à, điều nhà mẹ. Em à, tầm bà lạ, căng ai bút chơi ở nhồi nhến, dịch nhít, tụ bản tốn, ô thì tới nhậu bản tốn. Anh nhi căng ai bút chơi, untuk lấy tông lọ chi bay khung tuổi thế. Để bị tùy lấy yang hen ngay chẳng hiểu lưu mà gọi ra nhai ba chạy điểm chú mạng bạn chen à như ấy mò à mau tính chú các bạn nha ngay mình còn sáu câu bay trên video kita usahakan anyongin còn về bay ngay yang phải tập bài ngay chưa juga mày lượng bắn xa là ho mày lượng bắn xa là ho cái ấy ly nhìn cái điều chi vậy mà ngay gì gì kia ly ngay điều chi chỉ li ngay tiểu chi ra ngay hàm gì put ngay chơi tống lại chi bay không tuổi aja yang nggak di si supaya kok kentana daripada kimo mo ho chulia mo sang se ho chulia jadi chuli ngay tiểu chi đâu à cái lấy chuli ngay tiểu chi đâu à hả như chuli ngay tiểu chi cái hồi gì cũng như tháng jadi nyiba ali kia à nhà ali kia nhà cái nhiều cái khi ra ngày dịch hại điều chi ngày sẽ điều chịu chưa là nào đó ngày khi điều chi là luôn ngay về còn những tháng ngay về còn như tháng jadi nhi cả ngày phút ngã chơi tống lại chỉ bay khung tuổi vậy ạ ngay yang hiểu điều vậy jadi nhi cho ngã nào bùa untuk ngay điều chi là bùa nhi ngã là bùa điều chi là bùa mà nhi tu ngã là bùa điều chi là bùa chẳng à nhi ngay anak buah kentot ham do anak buah kentot à jangan jangan điều chi anak buah điều nhà mẹ mà sai số là xà Đăng ơi Đăng ơi ngay tại lý thế應該數話查你呢些人照誒
cái lò có tặng có số là trà xóa mình hay theo kêu phong đảo rồi rồi à ở bên đó các bạn sẽ cắt tô lui như nào của đây tiểu chi à đây của đây tiểu chi anh nhớ là con tặng con số là trà cái tặng có ở số là trà của đây tiểu chi đó là anh chọn của đây tiểu chi đây của đây tiểu chi à của đây shape của đây đó mày chi bài mua sao chiêu à mày chi bài mua sao chiêu sao shop bữa nào cái dùng ship thằng đó anh lấy luôn một của đây tiểu chi của đây tiểu chi cái nó sang apa nó à tapi mà sebetulnya tiểu chi hay còn mua xe chi bay khung mà yêu thầu à các bạn hả tiểu chi bao xe chi bay khung yêu thầu à này xe mày chi bay nì này kêu chiêu rồi à có yêu thầu ngâu cái thon yang na ngâu cái thon đó chi bay nì nó ngâu cái thon yang là có yêu thầu sejenis babi meh babi ini chỉ phải nhưng mấy chi gì đó sao một cái xe phí dirimu anggap kamu sampah sekalian harus disapu nhà mấy chi rồi hình ngã phân phố anggap ngay sampah dia ngay tu hi tiểu nhà mèo ấy ngay trả nhà mẹ tận khu ấy nhà mẹ tận khu này trả chịu nhiều ấy à ai nhà mẹ chi cái gì ni còn ngay cái từ hàng xe lúa đó ngay tôi trả nhà mẹ tận khu ấy nhà mẹ tận khu mới trả chịu gì một sao là ngày nữa một sao là ngày trả nhà mẹ tận khu các bạn nhà mẹ tận khu mới trả chịu à ngày khi sau đi à ngày khi ăn sau à ngày khi ăn đâu à当我爱情牵你要忘不了，为什么忘不了？Ngày bữa nó sập theo ngày mới đi thò, ngày qua ngày mổ cái đi thò đó, kêu ngày mổ cái đi thò, jadi bắt đầu thò, tôi ngang lỗ chân tủ tiểu chi rồi mà, tôi ngang lỗ chân tủ tiểu chi rồi mà. Lý do của rằng ngắm một ngày cảm thấy lùng trên xích chiều truy hay bà xích chiều truy sẽ tiểu chi bà xích chiều truy sẽ xà chiếu mày chi bay mô xà chiếu à mày chi bay mô xà chiếu lâu dùng xích thổi mày toàn khu xà
叉燒啦，咪知咪麼叉燒撈間用血糖啊，嗦嚟用晒啦。咪我俾你呢圈này ô cái chong đấy là này ngao thân gì đó, ở bên này ngao thân gì đó, yêu thầu ngao ở bên này, người cựu xếp ngay ngao ở bên này, ở bên này ngao thân gì, nghe ô nhộng đi tầm bả lại cả cái bút chơi ô nhộng một điều cái mấy chi bằng tầm bả lại. Nghe ô nhộng đi tầm bả lại cả cái bút chơi ô nhộng một cái chi bằng tầm bả lại. Tầm bả lại nghe ô nhộng tầm bả lại như cái bút chơi ô nhộng một tầm bả điều nhà mấy tầm bả lại điều nhà mấy chi bằng tầm bả như cái bút chơi ô nhộng một. Lúc giờ chọn muka, nếu muka này chạy cho người chạy thì nó sẽ được. Xin đem muka lại. Muka gì à? Cái này bùn tan tiêu chấm lạnh. Cái món này bùn ăn một xịt. Xin đâu cái phút này. Hôm nay mới phút rồi. Cái mấy như thế pha mua sắm cái tiểu chi sắm bằng bột này. Đấy còn nó chơi thì ngắn không, phải không? Đấy sao còn đấy đó còn nó chơi thì ngắn không? Chơi luôn ngắn không? Ngay bên khuôn bộ là chân này xịt, bên bộ là chân rồi à? thấy cái sao có mỗi sòng tiểu chi đó, mỗi sòng còn tiểu chi đó, mỗi sòng bằng bớt này đó, ăn mù nào phi gì nè, ăn phiền ngày gì nè.
Ngay pet khut bulacan này. Pet khut bulacan này shit. Ngay mau pet bulacan ngay mau shit bulacan mang ngay chiều ngabusin ba. An mau yang ngay. An mau mày đưa stamina yang này. Và pen cái một cái là cái xịt điện này pen à cái bùa chân à chủ treo những đại sứ điều trị những cao phân phối biết điều trị những nhông chỉ son thấy biết điều trị các bạn ấy muốn làm việc là con chọn hả các bạn ấy sử dụng cộng độ chỉ sử cộng độ phiên thái phiên xe nào có những đại sứ biết điều trị nhưng tại khi này tại thì đã dùng mấy điều gì nhưng cao liệu phân phối đã dùng mấy điều gì mấy chân trai mấy sẹo bẹt khung các bạn mấy gì giờ phiền nhìn là anh nhá jujur aja cả ngày không à jujur aja cả ngày đó các bạn hàm một kita sabah munafik nhìn yang ngomong bay à cái này chỉ nhìn ba sau đó ba xe cái phân phối chỉ vậy không cái chuyện đó nhìn ba sau đó ba chân trai à phân phối nhìn chuyện đó chân traiอย่างนั้นcái đường cũng khó đó các bạn sử dụng munafik anh ngà một cái còn liên đến chỉ bay các bạn ăn biasa leo bagi ngày yang mana baru yang kin punya yang hinda cái tu ngay chỉ đó shape biasa shape chân opet khung opet ni nai kêu cái thon hạt á tu biasa à con mày opet môn này style chiêu tu biasa à opet môn này kể được cái lụt chiêu yang đó bịa sai à cái sao còn đấy ngắt thầy cô xỉn xèo đâu ngắt thầy cô à nó thầy cô không đi siêu cái mày không xí nó thầy cô xỉn xìu ngay đâu các bạn ấy còn bây chú chả này có cái tôi bịa sai có giống thế này mà sao cái sao tôi chỉ được phải ăn tiểu ly không à các bạn một hình ngày các bạn như đó sao ba sẽ chi nhìn ra đâu sẽ chi chân chơi nhìn ra bài 90 tiểu chi hay tại 90 tiểu chia ra như ngay cầm cái như tụ thầy tụi à hay tại chia ra đó cái dùng mấy tiểu chia ra cái cầm cái như tụ thầy tụi à hay tại trên đó cái dùng mấy tiểu chia ra ngay cầm cái như tụ thầy tụi à ngắt theo các anh sẽ chạ con một cái đó các con ngắt theo các anh sẽ chạ một cái đó
我是我，嗯，你是按照我帮不了我嘛？你按照我帮不了我嘛？反正是打打讲，帮不是打帮不什么帮不。没有人，就是说我们中国人嘛，连地口。你们一个台湾叫台啊，屌你咩啊？你台湾叫台啊？你ไม่จริงเหรอ台湾叫台啊？làm cắn rồi à? Nhưng mà cắn ăn miền phải văn台rồi đó, ngắt theo cắn à? Sợ là nhưng mấy kia sợ là gần nhà mẹ gần nhà mẹ sợ là gần nhà mẹ Năm đây ngáp phần phần tiêu rồi à? Cái buổi điều như nó sao nha ngáp phần ba ngày xưa phần ba chứ xong phần nó hành mòn lo à nhá mấy ngáp phần phần tiêu rồi à? Lúc kẹo nó thử ăn mà ăn thì chả còn luôn du luôn mà luôn luôn mấy đều cột dây pì mồm ngay ngay cột dây pì ngay cái dây pì cột đèo đó ngay dây pì này cột đèo ha này kim thần sẽ để như nào hay một cột dây pì ngay dây ngang đấy điệu thải đèo thải có thành hồ chua tài chính mấy điều chi sự liên của mấy điều chi trong văn phòng mấy điều chi chứ không có điều chi ta sẽ bảo phải mấy điều chi thì là nói mẹ xử lý như mà đó là mẹ xử lý như nào ăn đến chi đâu như nào rồi
愛先係條芝麻啦，九分火係條芝麻啦，十年菇係條芝麻啦，而家咪十年菇包住一條芝一樣啊！Ngay cầu bên gì makan kuat ngay nhìn coi ngay hành sang mà ngay Nabi Muhammad ni ban ma xin ưng phụ à ngay xin ưng phụ à xin tạm ban phụ à ngay sao cái cụt theo tạm ban phụ cụt theo ngay sao siêu kìa ngay sang phụ à nè boss thầy tin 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 tung hà cái anh thằng lấy ngay clip đi để học anh thằng lấy ngay clip đi để mấy cầm chạy như hồi đây được ngay clip đi để cầm chạy như cái thầy chê thầy cô tôi bên nghe về cùng thầy chê thầy cô ta mấy chỉ nhân khối gì cả lại chỉ nhân khối gì cả mấy chỉ nhân nhở à để đi nghe dùng miếng còn đâu có nhiều xe xe ni dùng miếng như thế nào xe như thầy cô mang đi như thầy dè à xe như thầy dè mang đi như thầy cô à sao lại ông phụ theo à đang phụ theo anh này dùng phần thì chip đó này xịt tiền nào xịt à nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ ở nhớ sao mang xịt sao của ông phụ theo yên tiểu gì nhà mẹ chi à phần mua sữa à mua phần ăn mang sữa gì bông trúng treo à bông trúng treo à bông trúng treo bông trúng treo dạ Sebenarnya kan tusian sin kia, cuman jika sin bangun sin ini mede. Bangun itu jauh à? Trung châu bangun phụ theo à? Đều nhà mẹ chi à? Đều nhà mẹ. Rất đùa thế mình thật sự đấy đều nhà mẹ xong xong lại đều nhà mẹ xong như đi phụ mày chi bài đều nhà mẹ xong nhất tiêm như mày ngã dạ bằng theo ngày mai chưa gì bằng phụ sao đều nhà mẹ nhưng mà cái phụ nhà mẹ chi à
你们这样你点你买个了呀？你讲啊？có như ta này đó, à số ai tìm đó ngày mày đó, 3,000 US dollar à, ngày mấy cái tìm đó 7 triliun à, tiểu nhà mấy ngày mấy nhất tìm 7 triliun à, như mày mày mấy, nghe cái bao nhiêu xây xuất đây à, cái bao nhiêu xây xuất đây, nghe cái bao cầm từ ngày mò cái quy gì là, với cái bao ấy vẫn cầm thuê từ ngày họ, anh hẹn nó nọ, cái bao ấy vẫn cầm thuê từ ngày đâu vậy nè, nói chuyện hay lắm mà, cứ sao còn cứ sao bông mày gì hay như nào. Đi hỏi tiểu nhà mấy chi à? Đi hỏi. Kết quả là nhà xuống như cảm thấy xuất hạt kiểm bao đấy đó. Ngay bị sự không theo à. Hạt kiểm bao cầm càng ai bật được bạn đó. Ngay bị sự không theo à. Hạt kiểm bao đó hay còn ký kinh bố những cái cảm xúc ngay lip đi đó. Chẳng ai bật được bạn đó hay còn ký hiệu răng là đi ngay ra ngay bị sự không theo à. Ngay mày đi. Ngày mày đi. Xích trung tiêu ai xích cái bà là can ai xích mày tiểu nhà mẹ chi ngày juga mày đi. Ni pun semua hadirkan hakim bau untuk ngamen cendikin bu jangan tantangan ngat tantangan dia. Ngai hamnya asung dia hadirkan hakim bau ini kau thian hakim bau à. Các ai đi berdebat à? Các ai đi berdebat à? Baja hitam cái TikTok ấy cào. Wah, cái chứ còn hakim bau lượng con lật con dây mà xài đập. Ni lượng sát cái tiểu sĩ nhà mấy chi như nào? Tiểu nhà mấy à? Ni lượng sát là tiểu sĩ nhà mấy chi như nào? Wow, cái việc tôi nhìn đầu cái lượng sao wow, bà xả bắt đâu còn bắt còn các còn lẽ cho cái kiểu cái thụ xuôi như thế à, trường cái bể la cũng cái lượng ban như lượng sao đôi chút kiểu như lượng sao thải phiền sao như tiểu nhà mấy chi như lượng sao à. Hakim báo kan mèo gì lại anh? Mèo gì ấy dùng số gì đấy hả? Các con cá bà dạy tâm con cái mấy bà dạy tâm con cái mấy trong quay à? Cái mấy mày chạy theo ấy đó. À các bà dạy tâm hỏi á. Con ngã xoay à, như đồng sao à? Tapi kan punya yang satu mood untuk liability dah. Bila pembela mesti baik kebenaran, bela telnya mesti yang di na. Hakim bau dah dah, kong ngasoy ah. Hakim bau dah, kong ngasoy ah, kong telnya me ah. Hakim bau đó còn tiểu nhà mẹ anh em cái xong ngay lúc đi kinh bữa giờ ai bật được bắt à ngay nền tăng kia ngay nền tăng kia các bà dạy tâm thường ở xong à
nhớ nhau xì thông nhìn tiểu nhà mê chi nhau là nhìn đó cái xì hiểu nhé xì kia đó lý hiểu đó ngay xì liệu à ngay xì liệu à cái xì hiểu như hắn nhé xì khi lý kinh bùi đó ngay xì ở tiểu nhà mê à như đâu nhìn thân qua tiểu nhà mê tật bảo xuống nhà xuống đang hay tiểu nhà mê à nhà xuống à xuống là tiểu nhà mê à không xuống là tiểu nhà mê à không xuống là như cao phân nhìn đang là tiểu nhà mê à không như cao phân nhìn nè nghe tiểu nhà mê à không xuống nhìn mày như đó nhìn một miếng như hai tiểu nhà mẹ nhìn mày với nhìn một miếng sang nhìn xuống hai tiểu nhà mẹ xong nhìn một miếng sao nhìn đây nhìn mày đây nhìn ba hanya tidak binti ya secara binti dia hai tiểu nhà mẹ à mà sao chị oi cái bên kia là cái tăng siêu à cái nền tăng siêu bây giờ chị oi à kiểu nhà mẹ ăn cái phụ khí mà ăn để chân của chú kiểu chỉ thông như là kiểu gì cái mê chi như là để đâu chú kiểu cái mẹ à kiểu cái mê chi cái dịch vụ này chỉ thông nhân thông chân thông cho này kiểu nhà mê chi như là chứ mình nói cái ba anh bị hỏi anh họ anh chẳng anh bị hỏi rồi nhớ đi chứ hòa nếu mà đều nhớ mấy khéo gì xong nó lên ha anh đi bữa phụ khéo gì xong nó lên bay họ lên khéo gì xong nó lên bay họ lên rồi xong ai khéo gì nhân chịu nhà mẹ nhớ khéo gì nhân ra đều nhà mẹ khỏi xong không bị tao mai cái đó phụ gì mà ăn nhìn ra cái đấy phụ phật thông cho nên sự thông nhìn ra đều nhà mẹ chia là đều nhà mẹ là ngay có lần thì kiểu nhà mẹ tội như thế nào còn nhớ lần thì còn nhớ lần thì một tội như thế nào để anh ấy còn nhớ lần thì để nhiều cái nào nhưng mình ngày ba một còn nhớ thế nào kiểu nhà mẹ chi ba mang sự sụn lại nhân hay ngay còn nhớ lần thì đó còn nhớ lần thì đó và đi như sụn lại thì tiểu chi của tiểu nhà mẹ chi anh Hàm ơi mấy cả mông thua mà cả nhà anh Hàm tiểu nhà mẹ anh Hàm à phụ khí mà ăn gạo à ini benar-benar asin phụ khí mà ăn gạo ini benar-benar sangat asin ini ini cảm xong chứ cảm xong à mua chứ nhìn cảm xong ai beli hả mua chứ nhìn cảm xúc ngã li bao li hàng đi mày hiểu không mày sẽ làm bên cái bù li à tapi li đâu li đâu phụ khí mà ăn li đâu đều gì cái mê chia xì thông như này đó li bao chân phụ ba không khung à cái cảm xúc ngã li à cái miền đó dạng cầm bảy chuột rồi à cầm gì chạy nhất luôn cầm mày nè à cái mẹ nghe một phần như này cái đó chú kiểu cái gì phụ phụ này sử dụng những pen shot này đó đều xì ga mê chi nhìn ra selalu lại những cái mua chạy đó tao lý à cái dịch phụ phụ sử dụng những đó tao lý tin vui ra cầm xong ai lý bà
ngay heran à ngay heran ngay chin heran to mai kêu sao bị ngập sông ngay lép không ạ bukannya như đó sao bông bài ăn giả gọi nhiên tiểu nhà mẹ chi như đó cái dịch phụ phun thông xì đó cái nhịp phun to chậm chun này xì thông như nhau thế đó như lượng man xì lấy hạ lùng trên đầu kiên bùi nhiệt lùng trên chịu kim bụt phà phổi như là tiểu nhà mẹ chi à cái phổ khí mà ăn gạo à mẹ này sẽ bro giờ mình này sẽ bố phải ngay xích chịu truy tao mày kêu sao ăn hành bùi gì ngay nè tao mày kinh bùi gì đó kêu sao bị cầm cùng chút mày chi bày bên đó nè hay bông bài tao mày kêu sao bị mày cùng ai rẻ sẽ nè tao mày giờ lúc tập hiện nga cá thiên nga phân phố nga xe phố nga giang ơi nè kinh bùi gì đó hay còn nhớ ra còn ai rẻ sẽ đang ngay tụt tiểu nhà mê chiêu ấy bông bài ngay xích chéo bùi nhìn các bù lý nhớ ra tiêm yang dia nhớ ra tôi này ta nhìn lý kinh bùi nhìn dia hay ngay xích chéo nhiều ngay rẻ sẽ ngay tụt tiểu nhà mê đâu ấy bông bài cái chi diệu kêu sao lượng mắt phụ trì ngay nhớ sao tiêm à lý kinh bùi nhìn ngay xích liều chiếu ngay hiểu cậu lẽ FB đâu như còn ai rẻ sẽ ngay tụt tiểu gì nhà mê chi đâu ấy ngay tiểu nhà mê à phụ khí mà ăn gạo à nhà mê ngay tiểu á cha ngay tiểu gì nhà mê à bông bài các hạt kiểm bao lượng mắt mình ngay nhớ sao tiêm nhiều hẹn bông bài các hạt kiểm bao lượng mắt mình ngay nhớ sao tiêm nhiều hẹn mong bài các bà dạy tâm lý đâu để mình phụ trì ngay lý đó sao để mình còn các còn lẽ cho hình như ngay mỗi chiếc chiều kia sao nhưng mình ngay như sao tìm theo ngay tiểu nhà mê chi à ngay tiểu gì nhà mê à nhưng mà chiếc tôi biết bên như một lý do còn rằng là các bạn như bên tiểu thành như ăn nản này mà này kéo ngay bây giờ như chỉ là phân nhìn của nhau hết nhà phân nhìn của nhau nhà xuống nhau hết ngay cái như xong ai lên như dòng thật to tiểu nhà mẹ xong rồi nhà xuống hảo rồi xong à hay như mua xong đang ngay tiểu gì nhà mẹ chi à ngay tiểu nhà mẹ à nhưng mình chỉ bài tiểu nhà mẹ cái như tôi cho cháu kéo anh như là như cả mà để tâm sự thì con anh như là như một to còn nè còn nhà mẹ chuyện còn tiểu nhà mẹ lý à bà dễ tâm bây giờ là cái như một chơi bà dễ tâm lấy cái như còn pro đan mà cái ngã chơi còn lòng con như từng tuổi dễ một hiện to chỉ mà nhà phơi xây xuất lại tiểu nhà mẹ như cao phân như này như cao phân như này như ra cái như tôi thấy là ship cái như tôi thấy là ship của như mới tôi share phân phối cho như này như tôi xử lý rồi kéo như ngay cao phân như này là ngay điều là mình còn là ngay như mấy câu phân nhưจะ save for nhà mấy như này tạo cho nhau là for như khoan như phải á phải nhà mấy chi như vậy như câu là phải gì mọi đó như thằng thầy tụ sĩ giống như save for như chạy qua đây như mấy đồng cho bao nhiêu này như mọi khoan như phải cả hả ngay lì hỏi ngay có bài gì mày tiểu nhà mấy như cao tổ các đồ mỗi đồng cho như này nhà má nhà mấy chi như cao tổ đây các phụ một sắm ba như tiểu nhà mấy như cao các khẩn xe như này chú kêu như bà nhà bao nhà chúng mình lò măng xì đây như làng xuống kèm cái dèm bớt chấp cái xì theo như này như tiểu nhà mấy như tu chồng xin cái như này như cái còn mày chỉ bài với tiểu nhà mấy xíu một hiện to na lùng co một ngà tổ lại những con tiên chi boy à nhà mấy chưa những cái đá sar mo cái này những cái đá sar mo hay còn ngay moment keributan à cái hàng ngay moment keributan
Ni to Apakah konten kita ni bertanya? ni konten nau minyo tinci minyo ada tinci. Ơi, no. Ngay, emangnya kena ngay chít còn untuk ngay konten ni thần chít mấy tiểu nha mẹ. Ngay trường nhi Ni nhung in mà. Chim cục ba ni lên to luôn à. ni Thái Lan si ko ma Thái Lan si ko ma ni Thái Lan si ko ma to she ni na. Thi lui to ba ku ho thi lui. À, Ngai ko nya pa ya. ngay chít nó mới tôi ngay cắm như giống mấy tiểu nha mẹ chi. Ngai ko nya pa ya. Làm bài ăn nhân này, ngay có như làm bài ăn như nào. Đây là bài ăn nhân. Thi lui kai thi lui thi to shin tham to me to shin nhiều thì ko la shin na chai ra nya ma ni mo du ku nga. Ni ma ko nya pa em to wa. Ngai ko ma ni komen to ya. Nhiều thứ mà tiểu nha mẹ. Nhớ mình mua thiếu lưới tại vì như một đứa sao thì rồi tôi là bác cũng nó tôi kiểu nó chạy nó chui ra nhưng ngà mua là như thiếu lưới như một đứa mua là Như một thứ như mày cả bảo thế ra thầu cũng bay à. như thằng phía này lưới à như một đứa cũng à ngay mà khuyên nhá phải không đó dâm tiêm à Đi à, hay đi đi à, chiêu à cũng mất tiểu nha mẹ, đi à, ngay về mà làm cái thủ cũng mua à. bà gì tắm còn chiêu ngay tí còn tí anh khe đi à kéo Anh như còn ai kẹo. Cái ngay còn như chua à, nhưng ngay còn như chua à. Cái thằng đấy mà sao không ai rủ gì cái này à. Bạn đi như thằng bà dạy tâm ơi, bạn đi như thằng bà dạy tâm ơi, bạn đi như trong các bà dạy tâm em chạy như cái lưới kiểu bạn đang theo lá. Ôi, như thằng bà dạy tâm ơi boy, bạn đi như thằng bà dạy tâm boy, bạn đi như cái trong bà dạy tâm em kẹt chạy những cái lưới kiểu bạn đang theo lá. Thấy không có món nào. Tiểu nha mẹ nhá, tấn đi nào như một ta làm con ắt rẽ về đeo tiểu nha mẹ chê. 25 Một chân cái còn đòi lì máu tiểu nha mẹ, một chân cái còn đòi lì máu tiểu nha mẹ ơi. Bang dia itu jual barang itu bangsat dia itu bang. Bang dia itu jual barang itu bangsat dia itu. Dia mah bohong. Itu modalnya itu enggak mahal, itu hanya 12.000 aja. pokoknya semeter 80 lebarnya semeter Itu murah bang, itu murah. Dia itu mah pembohong. Itu dalamnya itu kardus, itu bukannya busa, itu bukannya itu barang bagus. Itu mah dia penipu, dia jual dia mah penipu bang. Jauh. Dia itu penipu. Nói còn như phiền cho là tiểu nhà mê chê. Nhưng mày phí thùng ăn dạ các chân phụ tù. Chân phụ ăn dạ tù dùng sa củ xí à. Các bạn mê cả ba sa. Nếu mà chỉ kita sao tiểu gì à. Nếu mà chữ ya không các bạn. Cái phiền cho là. Ngay bồng các phiền cho như nào. Kia ngày ăn. Ta bây giờ nhìn hỏi như tùy ngay đi hả. Kita cewek lah kawan, nggak mau ceknya. Kita nhìn cái phí thùng à, nyamanya phí thùng aja juga pusing hiliannya, teunya meo. Itu yang belanja dengan Asung itu semuanya pakai kardus bekas, bukan asli dari Kapas. Dia itu pakai koran bekas dan juga sampah bekas, kantong plastik bekas. Itu kasur Palembang. Kasur Palembang itu modalnya itu hanya 45.000, dia jualnya sampai 250.000. Jangan kamu dibodohkan sama si Asung, itu penipu itu dia bukan pedagang. Ngay kampung ini penipu ah, dia nyame Pukima Anggau. Asung itu penipu. Pakai kantong kresek dia bisa bikin kasur Palembang. Pakai kantong kresek, koran bekas dan juga pakaian bekas. Pakai jerami, dia bisa juga untuk dijahit jadi tilam. Itu harganya itu kalau untuk manipulasi seseorang itu harganya itu hanya 45.000 modalnya.
Kalau jual 100.000 itu sudah ada untung 55.000 di situ. Tapi dia jualnya sampai 250.000, itu suatu pembodohan itu namanya. Itu pembodohan itu. Kalau mau beli barang itu, ya harus mempunyai kualitas yang terjamin, bukan seperti toko-toko kelontong seperti punya si Asung itu, murahan, itu toko Puki Maang. Itu dia pura-pura masuk muslim, itu pengkhianat dari muslim itu. Ngai kampung nyongkongnya ini pengkhianat dari muslim. Kamu itu pulang Asung itu sudah masuk Islam, ya. Yang diam di Banten sana itu, dia sudah masuk Islam, dia mengkhianati agama itu, dia itu pulang ke Jawa, dia makan babi, dia makan babi, istrinya, anak istrinya dia bawa. Ya, Islam itu Islam KTP, lain dengan orang yang murni mualaf itu. Kalau yang murni mualaf itu dia tidak pernah mengkhianati. Kalau si Asung itu pulang ke Jawa sana, dia makan babi. Makan babi dia itu. Makan babi dia. Ngay keng mai ngay nyongkong Nyi Sung. Dia itu hanya sekedar formalitas untuk membodohi orang-orang Muslim. Asung itu membodohi orang Muslim, dia itu pengkhianat agama. Asung itu pengkhianat agama, mengkhianati agama Islam, mengkhianati agama Muslim. Dia pernah mengatakan pada diri saya, dia bilang kalau dia pulang ke kampungnya itu, dia bisa makan cunyuk seenaknya dan juga sepuasnya. Dia Islam KTP. Dia membodohi orang-orang Muslim. Ngay keng mày, lia ngay keng mày ảnh như xong phân cái berdebat. Ngay keng mày lia. Các ngay khâu thiền pun ka ustad ada, ngay khâu thiền pun ka ustad ada. Bahasanya ini bukanlah mereka ini sosok seorang Asung ini. Dia bukanlah mualaf, tapi dia pengkhianat. Karena di dalam jejak detail labnya itu, dia pernah bilang dia seenaknya, dia bilang kalau dia pulang ke kampungnya itu, dia mau makan cunyuk, mau makan apapun, itu dia bebas, dia bilang begitu. Dalam arti itu dia hanya Islamnya itu, Muslimnya itu Muslim KTP. Ngay keng mày à, ngay nhung cũng ya, ngay bổ keng này à. Ngay bổ keng này, ini orang Jawa dia ini, orang Jawa. Dengar baik-baik ya, pengkhianat agama ini yang namanya Asung ini ya, asal usulnya dari Jawa. Kalau di luar dia selalu makan babi, dia selalu makan anjing, bahkan dia selalu minum ciu. Yang perlu kita ketahui, yang dilarang dalam Quran itu arak, tua, anjing, dan babi. Itu yang diketahui. Tetapi pengkhianat ini, dia hanya untuk manipulasi, untuk membodohi, dan juga untuk merebut harta kekayaan dari mertuanya.
ngay vậy chắc không ngay vậy chắc không sung ngay vậy chắc không ngay cho ngồi như ngay vậy chắc không ngay mày chắc là ngay chân mày chi phải ni memang pengkhianat kamu itu memang pengkhianat agama ni pengkhianat agama kau itu pengkhianat kamu itu munafik kamu itu ngay chân mày chi phải ngay chân mày ngostombolo meto chuke adolena estombolo meto chuke adolena như cảm xong à như cảm phân xong cái berdebat mau à như phân kia bằng kamera lo ya ngay phân kayak ini berdebat tentang agama sang saya berani mengatakan Anda itu mengkhianati agama Muslim. Saya berani mengatakan Anda itu mengkhianati agama Muslim yang nama Asung ini yang diam di Jawa sana. Dia makan babi. Dia makan babi, udah bersumpah di atas Alkitab itu, ya, udah meminum air Quran itu bersumpah di atas dua mas syahadat itu. Dia itu ya pengkhianat agama Muslim. Ngay cái mày Dạ mày Kodok hijau Ngay kiang mai hungse bro Asung itu perlu diingat betul-betul Kimolio kijau kijang ngay leo kiang ở bên xìa nhà mê chiêng họ nhà hắn yêu của mày đi bye bye hắn ấy của mày tiểu nhà mẹ chiêng họ nhà ấy tả li ngay tầm ba lão xây xong lại chín nhị phu xây xong lại à ngay chín cái berdebat tầm ba lão chín nhị phu xây xong lại tầm ba lão không cái kỳ gì tầm ba lão không cái kỳ gì khi chẳng cái phân mình cũng tấm cái kỳ chỉ còn cái mấy phân kỳ kỳ z siêu mươi chỉ mươi kỳ đó chẳng cái tay cái phân phôi phân trình phi điều tầm ba la tay cái phân phô phân cái trình phi điều cái phân phô lúa thì lúa xuống này thật cái nền thật thì phân trình phi điều tầm ba la đó tay cái phân phô đó pun cái trình phi điều cái phân phô sinilah kentot lah aku katanya kamu mau kentot aku sinilah kentot lah ayo kentot lah kiểu à hắn như của mày chi bài Yo katanya kamu sukanya mau kentot aku ya ayolah kentot lah aku ya nen kentot lah ya tầm ba lạ tại cái văn phổ đó tại cái văn phổ hí bốn trên nhìn phi tiểu mỗi nhìn phết nhìn chạy cái văn phổ hí bốn nhìn tiểu chế tầm ba lạ chạy cái văn phổ hí bốn nhìn tiểu chạy hí bốn trên nhìn phi tiểu kỹ lượng xa chân phút chế sát thái phiền xuất đây nhìn kỹ lượng xa chân phút thái phiền xuất đây nhìn ayo lah kentot lah aku yang kita cái này nè thật kan ngay mẹ xử lý kia bà kawan tanpa lah memang tay cái phân phối pun chín nhìn phi tiểu nhìn cái mai tanpa lah không cái kỳ gì đấy mà tanpa lah không cái kỳ gì tanpa lah phát copy cái mẹ cái chế chủ phần pun cái này tùy hết chủ phần ban sang số cái chế bay chèo đó thì cặp vẽ như đúng bóng phổ lấy chập phần tay còn chập phần bò tầm bá lạ xa con thấy lui nhện
tầm bà la ba sa con trời lùi nhìn đúng số ni vang bilang ni bây giờ nhìn trong tà tài phân phối trong tài giờ phân phối nên liên chong rồi nè ai yêu lá xin đi lá chém tất cả cú chọc chém tất cả cú chọc chém tất cả cú chọc katanya mau chém tất cả cú chém tất cả cú chọc tầm bà lại phân phối đó chỉ đi lá rồi à katanya kamu mau chém tất cả chém tất cả cú chọc bạn bà la tôi tay cái phân phối pun chín nhìn video này gọi là tầm bà la đó tay cái phân phối đó thì pun chín video cái chú dạng này chú cái buộc đi có sampai cái phân phối lúa thật tâm phù ibarat ini nennen ini nennen ayolah kentot lagu kentot lagi ngay chân mày ngay cầm ly về ngay chân mày chi bay ngay hot xây như nào ngay hot gì ngay cầm khoai ly về chân mày chi bay chân tầm bà lạ còn ngay cái tầm bà lạ cái mê với cái đầu xìa đây à đi bây giờ mà ai ở đó rồi katanya một kèn tật aku yang sini lah kentut lah kita banyak nama ini cuci đâu là trong này ini cuci đâu là kentut lah yang sini lah kiểu khi nhìn ví dụ thì truy khâu cái xỉu à khi nhìn ví mấy tiểu ghi cơ cấp khi nhìn ví tiểu đâu à tầm bà sung cho phân phối cũng khi nhìn ví tiểu à ngay của cái thằng nào khi nhìn ví dụ cái thì truy khâu cái xỉu à cái nền liên chong là cái nền đó xăm bạc lăng mẹ tây chong à Suni cho bên nền đó pemecah rekor dunia cái nền đó truy chong là xăm bạc lăng mẹ tây chong à cái đó trên nền đó truy tới đó xăm xích mẹ tây chong à truy chong ở trong nền mà đó cái xung cung ở trong nền mà đó truy tới xăm xích centi chong à cái nền xăm bạc lăng mẹ tây chong à cái chuyện đó xin đi là cái đó là katanya kamu cái đó là xin đi là cắm những tiểu ghi đó à khi mà cắm những tiểu ghi à khi mà cắm những tiểu ghi đó à xin đi là cái đó là aku à tầm ba chạy này cái phân phối pun chín với tiểu à tầm ba chạy này à các bạn cái chuyện là nó thật ra mới cái gì là cái kẹn tóc lá cú vậy khi mà thật sự cái này này ai kẹn tóc vậy mà tiểu nha mê chi à tầm bà lạ ngay tiểu xì nha mê à cái tiểu nha mê à tầm bà lạ Tambala lihat merah, hatinya merah tambala. Pukima angkau tambala kau, anjing kau, anjay kau. Như tao có phân phối cầm chạy nha phân phối bữa nhìn tiểu mà tambala cầm chạy cái phân phối bữa nhìn tiểu à. Tambala cầm chạy cái phân phối bữa nhìn tiểu à. Cái sao cô ấy thì cùng ai đó cái cầm hàm cái lỗ phốt thật tâm phu đấy à thật tâm phu bảy cái nền đấy à wow cái nền thô đó bà tụt na tầm bà lão đó không cái kỳ gì nhiên tầm bà lão đó không cái kỳ gì à cái lỗ phốt nền thô đó cái con cái kỳ gì nền tên đó
có cái phân phối chỉ một đều gắn thua đều tiệt chơi đều cái dạng cái gìอย่างมันกี่คนนะคนก็กี่จีเด้อสิบตัวเด้อตั้งแต่นั้นนะกี่ตัวคนก็กี่จีอ่ะตามปลาคนก็กี่จีอ่ะตามปลา都phải nô xíอ่ะsemalam tanpa la kula nomor long long ngai o xí cái sinh thana ngai o xí cái sinh thana ngay ô xí tầm ba lại sinh than à cái sinh than ngay ô xí ngay này phăng nhau cái sinh miệng nha cái sinh miệng ngay dùng chơi theo tội cái sinh miệng đằng này à cái chả bệnh hiong pha cái chả bệnh hiong đó ngay dùng chợ tiêu cái hiong lụp đi cái hiong lụp đi cái chặt ngay ô xí ô cái chặt ngay ô nhà ô cái chín luôn nó ô xí ô kìa cái tung sim luôn ngay đó cái tung sim luôn đó ngay này phăng nhau phăng chiêu à cái phụ khí mà ăn kìa ngang Pokemon ăn ngọc Pokemon ngọc Pokemon ngọc Pokemon ăn ngọc Pokemon ngọc Pokemon ngọc Pokemon ngọc điều gì nha mấy chi điều nha mấy phiền sật lạc điều nha mấy phiền sật lạc Pokemon ngọc amen amen nhung ra amen điều nha mấy chi phiền sật lạc như giống theo kiểu như này mà hết điều nha mấy như ô xì mô bún xì ô liều đó ô là mô bún xì ô đó mô hồ ô xì giống như kiểu shit đó siêu mới nhớ kiểu như này lo cả lòng bao ngay tiểu nhà mẹ tầm bả lạ ngay tiểu nhà mẹ tầm bả lạ ngay tiểu nhà mẹ tầm bả lạ ngay tiểu nhà mẹ chi tầm bả lạ như thế ngay gì nó vẫn chẳng thiên binh thiên trường thì binh thì giang ngay gì nó vẫn lấy cùng châu xuân mù trà thiên yun ca mù lấy chẳng hì lấy cái cọ vì新鲜lấy cái hầm tổ dâu xuân mù trà thiên nhân cả mùi đó ngay điều nhà mê chi nhau hình đó ngay đồ chẳng siêu gì đâu à tầm ba ngay tiểu nhà mê tầm ba ngay tiểu nhà mê tầm ba ngay tiểu xì nhà mê chi vậy đó ngay đồ chẳng siêu à nói cho người dân như hay cái cầm đó nhầm cái khơi ngâm lọt nhầm cái khơi ngâm lọt kia đã hay tầm ba lại cầm nhầm cái khơi ngâm lọt kia hay tầm ba lại cầm đó nhầm cái khơi ngâm lọt kia một lọt kia là đây mà ngày nhớ nhoi tiểu nhà mê phù khí mà ăn nhìn nhớ nhoi xà bát xem gì nhớ nhoi pha lô bịt mũi nhớ nhoi xì xa lăn cây kèo theo kèo cho lăn thung lăn thiết hắn như nhớ nhoi giả dư chung chỉ nhoi tốt theo phù riêng thế đó nhớ nhoi xe lệ gì lăng phần quay chiều sale muôn nhung đang ngày mang tiểu xì nhà mê chia tầm bà lạ mang eo xì nhà mê chia các ngày ở lùng trên ngày đồ xong đều thiên đằng phun siêu rồi nhìn đâu à thế nha kalau jangan mana takut tampala mulung besok kalau jangan kemana-mana takut tampala ngay mô hi với tampala cầm lấy lê ngay tà cái thôn xỉu thôn kiệu à ngay tà cái thôn xỉu thôn kiệu chứ một vít ngay bằng phố sau chiêu và căn cái nhìn ra mà tả cái thôn xỉu thôn kiểu áp dụng cái chung kêu ấy chung mà lâu họ làm su chấp chủ này chủ hết à tầm bà la đấy cái xong là la li chim ngày đấy cái một phít ngay bằng phố sau hết cái nhìn ngay tả cái thôn xỉu thôn kiểu có liệu hành dư ra ngày nay tả liệu cái thôn xỉu thôn kiểu đây ngay bằng cái chung kêu tuổi chung
chú cái đó ngày nay bù lại Holland sử dụng ngày mai tổ xăm xì bẩn tuần hà cung người đó các tầm bà lại ngày nay chủ bù lại chủ thay ra ngay chủ bù lại chủ thay ra ngay cầu keng ấy khi cầm xong li đi la li đi đó mới chủ bà lại chủ thay ra cái gì bật không ăn tàu miên chiêu à mấy con hà nhá kiểu tài đó mấy con hà nhá kiểu tài set mà mua tàu tàu à cái gì bút không ăn tàu miên chiêu à ngay còn như thằng kêu liệt ao ngay kêu sao ngay kêu sao đi hả ngay còn như thằng như thế là chú liệu set mà kiểu tài mua tàu tàu à set mà kiểu tài tả chiêu gì bút không chơi ăn tài đó hắn tả đầu miên chiêu gì bút không ăn tàu miên chiêu à như thế thằng những cái xong tạo xì bật không tạo miền chiêu mà ngay đó khổ gì tạo cái xì không tạo cái xì không miền chiêu à tạo cái xì không đeo phần chiêu à ngay chú phèn nhiều cá ngay không có phèn nhiều cá tạ cú số tạ xì bật không này malam ini kita mendongai kaki kau siapa Long kalau nampaklah bawa sunijab kasih kau ngintot nyi Imo ngayu anak buah ngayu lo haipin ngayu Joni nga Joni dia tukang chân opet ni ai kheo thon này có liệu hắn du lo hay pin chân này ra ngay du ngã là buông anh chỉ dầu chân đeo lỗ nền đeo ngay chỉ dầu chân à ngay chân này nền đó ship lựu xoay ship chít xoay ship bát xoay ship kiểu xoay gì ship xoay đó ngay chân nền đó ngay mấy chân lỗ nền kia này ngay du lo hay pin ngay du ngã Joni à ngã Joni tụ căng khều bệt ni à ngày kiêng mày chứ mày học ngày kiêng này ngày giúp mày học ngày kiêng này đi hả cái gì chủ à không phải cái tầm bala cái cầm tay cái sùi này dập xong hòa ngày chú hầm ngã cái Joni khe cái ở bên này mọi nhỉ mới còn hanya put nén cái nén mang put chút ở bên này hắn kheo thon à nên mang bút chú ra ở bên này nó kêu thon à ngay kiêng mày đúng gì ngay chúng à là bữa kêu to liệu à Joni hắn du lò hải phên hắn du xin nhìn với đâu xin với là gì bên ngàn là bữa à xin nhìn với bên ngàn là bữa đâu à tí tụ căng trà tòn hui à ngay tiếng mày bro bộ cũng ngay tiếng nào bro tết xây cây ba một ngày tiếng nào lên nhau ngày tầm bà lại như đâu sao lên địa phiền thuật lại như sao lấy tiếng địa phiền thuật lại mấy tiền chi na nhớ sao bật liệu tiền chi mùng lại tầm bà là bà ghi ngay tôi sinh nghề chi à chỉ tôi cho ngay lên dân chết nhau đã ngay bật liệu dân chết nhau đã ngay chết gì bui à tầm bà là ba cho ngay lên dân chết nhau nên sẽ suy nghĩ lộ thiếu dân chết nhau tầm bà là đó cái tầm bà là giờ mày chi bài bà linh kia chúng cái siêu cập chuyện à chọn cái xăm chân bà này khung à cú cái kỳ chỉ xây mua à sambil lo chiu chung lo ada bon sabun kong le wa cho lo po mun à ni mấy đông xe kìa mo kìa ngay mình đồ á ai còn giới thiệu giải dụ chung lo ai khung tuổi kìa mang đi ghi ba thủ cái kỳ gì xây mua à để chú kèo à để tầm bả là chú kèo vậy tin lập tuần khu mò luôn có nhâm cái lá bà nhâm tầm bả lá bà nhâm suni ra bay chi bay mo chén chiếu gì à hàm cái lập à luôn thế nào suni ra bay chi bay mo hàm cái chén chiếu gì chén cái bộ ta ngay khó là ngay cha cái chính trong như chén mo à ngay cha
ngay cha đó hả ngay cha ngay con đó hàm cái thuật khơi lời à thuật khơi dư dạng mua à như lập như tiền như chi bài mua ấy chút à lùng chiến à như thuật khơi lời như chi bài mua ấy ngay dạng à cái ngay con này dư dạng mua dạng ngay còn mua dạng ngay chú hàm cái à phùng đồ ní khe cái ở bên ní khe cái thon à mua gì cái số ní giá bài ở bên ní đó ngay hàm cái xin nạp phùng hàm cái đồ ní à phùng khe cái ở bên ní khe thon à ngao cái thon chết à rồi cái ở bên ní xem thấy á ngay thằng yêu sao còn lên thấy trả là anh thấy ra đã như xích nhớ sao xích con có ở bên niên thầy không à ở bên ní lên thầy ra là ở bên ní à lên thầy ra là anh thầy là lên thầy là chúng nó kiểu chỉ cũng anh thầy à ở bên ní với anh thầy á các anh nhắm mắt hỏi hạ đỏ nhắm mắt cái phun cái số ngã chính đi về kêu bảo chiêu mà cái giờ này phun này số ngã chính đi về kêu bảo chiêu mà lên thầy ra kiểu bên nè lên thầy ra nhắm mắt ngay ba juga mang si con của bên nè thầy à bây giờ anh thầy ở bên nè các anh có bên nè cái gì hệ này ngầu này po đó xăm giờ si về po cái mẹ nữa các anh cái số này cho về ở bên này về anh thầy liên thầy ra là cái như này ở bên này tùy thấy anh thầy à hả cái liên thầy ra là chúng ta chỉ cũng anh thầy là nhưng mà cái ngay cái phùng đồ ní ba cái ở bên này mang cái ngao thân ba cái kêu vun này là cái tù nào nữa hả anh ăn cái tù anh ăn处理cái bu làm chăng là gì bu làm chăng à bu tù làm mà bu làm chăng à ngay cái ở bên này mang khe thon này đó cái tiền của cái chỉnh hi hạt thua chút trong cái này đó cái chỗ này ở phong phú này là ngay cái chỗ này ở phong phú này là cái xe này cái này đồng xí à cái gì mô kiến những hiểu处理ngay chế hàm gì nghe hàm gì cả chỗ này ở phong cả loại hải pin công sĩ lượng ban hiện处理gì ngắm cái lượng ha công sĩ处理gì vậy sao khe nên kín à vậy sao khe nên kín chân nên tùy cái khe nên kín này nè vậy sao ba chân ở bên này ngao ở bên này như nào keng mày ngay keng mày nhầm tầm bao lâu tụi nghe vậy kata tampala sunijab opet masih bagus soalnya tampala pakai sendiri masa tampala pakai sendiri cái tampala kan theo những cái phân phó như tiên tri của nha như bạn tiên tri của tampala bắt theo những cái phân phó ngay ngoài thằng tampala đấy Sinaragung ấy tampala dia kêu theo những cái phân phò gitu bông bày gitu say sụn nhị dập sayang mình đâu padahal cái ba kian cả những cái lỗ cung kian khăn như lỗ cung tampala ba tay những cái phân phò chèo hay orang thang jadi baju còn đó lý chạ cái kỳ gì đó cái liệt kỳ gì kan còn cái chi siêu đó tampala tay cái mấy tay chịu chít nha nào đó cái liệt mồi đó cái liệt mồi ấn độ mày chỉ về miếng hiểu không cái liệt mày có cái chạm mồi này cái kỳ gì nào cái chi siêu á cái ba cụ cái anh tôi chỉ mới thấy xong chỉ mới thấy à
câu bố lộ ngay ở hàng tầm bà lá đấy à tầm bà lá đủ đủ hi khâu luôn thầy nga cô ngay ở hàng các bạn tầm bà lá đấy à cái gì xíu đấy à cái căn sẽ tổ xuân gia đi cái đó sao đấy tu pun tambah tay tròn sân kiểu giống gì à gitu tu hi chen ga suni jab opet ni makanya kau suni jab opet ni với chen nào ra chen nào ăn thải ở đây gitu như thải có kiểu chỉ cung à thải có kiểu chỉ cung à những cái opet ni ba mòn thải pun tambah chen nào ra enggak thải à cái tambah kin punya tambah ba cái juga ya kunyan cái chuyện này cho chân chơi sang sẻ tambah cái profesi ability cái profesi dia cái cho chân chơi juga tambah chuyện chân chơi cái mấy cái phần như các bạn tambah cái như như cái chân chơi yang đó như tak điểm chung chân tuần kiếm bút han ya tambah ba asal kalau misalkan ni pun cái gitu lu yang đó chân tuần bạn pun yang đó iba ai chân nào ya cái chuyện chân chơi tầm bala chuyện chân chơi cái ngã chiếu mày chưa như vậy đấy mong ngã chỉ những chân chơi ba chỉ thầu cái vấn đề cái chân chơi hay còn cho gì tập trung chân tuần nhá như小xíu một con như vậy lâu những cái đồng bạc đi về chỗ sát đâu ạ cái theo những cái đồng bạc theo những cái HP mày chỉ bay theo chiều ạ à luôn thầy nga cụ hay na ngay thầy nga cụ đó ta bảo là cái ngầm nó bắt lên cái ngầm nó bắt lên như ngày mèo cái mèo chứ kỳ chỉ ở mày mèo ngày mua mày kỳ tới kỳ chỉ chưa một chút xỉn sao ngay một chút xỉn sao ngay sỏi sỏi mồ chụp bắn ngay sòng người trên hay sòng người trên lại có các mình ai bully cái các bạn khi mình nói khi ăn bởi ăn lì hồi đời như này đó các ngay còn cái không cái kỳ gì mà mong yêu rằng ngay còn cái không cái kỳ gì à ngay còn cái không cái kỳ gì tạm ba la không cái kỳ gì à tạm ba la không cái kỳ gì tạm ba la không cái kỳ gì tạm ba la không cái kỳ gì hanya tambala kami pun kikit saya tambala kami pun kikit saya tambala bahasa saya tambala bahasa saya tambala congkungkannya ibu yang berulang-ulang ấy cũng đây kan abia bi ada no abia bi cái mau tahan bi ni kan nyame cái mấy cái mua chỗ có tàng hanya chỗ theo cái dastar sử dụng sản phụ cái nền thó cái nền chùi đó cái nền chùi tu thầy của cái lo cái những cái mà mang mày cái bạc số dân anh thầy đó cái nền chùi lên thầy lên là cái nền chùi à các số này cho nền chùi lên thầy lên là kurang lebih thầy có một chút à mau tahan lebih jadi gila cái chơi ngáo tambah cái chơi ngáo đó cái gì xí ghê tiểu cái kỳ gì à cái gì xí ghê tiểu cái kỳ gì à tambah ghê tiểu cái kỳ gì à cái tiểu cái kỳ gì có liệu đó cái dòng cái mê xí bút tàu giúp kỳ bên cái kỳ gì con à jadi cái này bandingkan đó cái mê xí bút tàu đủ trong tiệt chiêu đều à như vậy thế à cái đồ liung phủ thân này nhìn xịt loài à nhìn liung phủ thân này nhìn xịt loài tầm ba la bây giờ đó xuân thì chấp đó liung phủ thân này nhìn xịt loài cái thằng nào liung phủ thân này nhìn xịt loài à makanya tầm ba la li đầu kinh bút giờ đó cái bài broker ngay mình đi ghế
các tầm bala mày chi bay Samsung cái cầm theo chữ như nè khi kun tiền cao chỉ ra mày chỉ bay Samsung cái cầm theo chữ như nè cái theo Samsung như tầm bala xí theo Samsung như nè theo Samsung này mày giờ sập cái mày chỉ bay sau sau cái lập ập dùng nè sau sau cái lập ập dùng như nè cái này sau ấy cái ập này cái này là bên hiện đã biết theo chữ này mày chiếu à mày phần tiền mày àคุณเดินสันเกี่ยวยองเยอะรถไถชัดแถวอ่ะตามบาละเยอะไม่หัวเฉียไงมึงเนี่ยกี่ช่องลีลาลาเลียจะเกี่ยวไอ้เชี่ยมาลงชิ้นอ่ะกี่เช่นบาทเนี่ยนะให้กี่ช่องเลยดีได้ไงทำกี่cái tụ căng bút chơi ối nhậuอย่างนี้น่ะตามบาละกี่กับช่องเลยดีได้ไงทำกี่cái tụ căng bút chơi ối nhậuอย่างนี้น่ะเจนจีกูbột này mẹ tiên tri của à leo vào xong rồi phải gì các tầm phá lá các đồ chén vừa mua dạng mua chạy như là cái đồ mua những ngày mua dùng chú thấy là gì cày các mua dùng như là tầm phá lá thành đến chứ của mày không có tầm phá lá kêu cái kỳ gì như trong xin mua à chống gì này hả chống gì này tầm phá lá tầm không thuê lui như trong xin mua à chống gì tầm phá lá cái mấy bún kỳ kịch xiết như trong xin mua à chống gì tầm phá lá chẳng phá xa cái gì à trong xin à này chống gì à mà cái nhà cái chứ Các dạng bạn này cái cá liệu chỗ để mình đúng có phiền là kia mà cái nhà ngay còn với ngay về season còn với à bởi mua dạng này với một hình thầy còn hả hả tầm phá lá ngay còn cái món đồ cung như vậy trong xin mua à chống xin dính bữa được yêu chặt đà sa ra các tầm phá lá đây cái công ty dùng liệu à chế ha cả thời bên Hồng Kông đây dùng liệu bắt xếp lang theo các hệ món đồ mua à một đứa thiền như này á những cái dạng đó khéo chỉ những cái ở chơi con à cái dạng này mà đúng coi cái lép hẹn như vậy xong xin nó là chứ nhìn thì cái buổi thổ lui à như vậy xong xin à ngay con đầu cái clip ngay con đầu cái clip ngay làm không cái clip được ngay từ thì chẳng gì luôn mẹ bông xìa bây à lần thì cái buổi cái thổ lui thế rồi các phải làm nha các chân phụ cái lỗ bỏ ra trong ngay khui nhện các mua tổ theo lùi nhện mua tổ theo lùi con à xì xa lần cái các con cali con này nhện các cái kia hầm cái phần như các con mà chọc oi chi vụ đi lượng ban hình to leo các lỗ lượng tiếp xoay như là mà sao bảy mua bộ hết mấy cái xe phô thải ở xăm xí tiếp xoay rồi hả hay phổ dung á bộ dung anh đi là các bộ dung á cha hay còn các bộ dung á cha cả những cái thổ lý thổ mới thổ ra cái con cali con này như nào mẹ phổ dung chi bộ mẹ cái thi lui vậy kan hay món à cái mẹ cái lép à các mẹ chỉnh chạy còn ngày bữa yo dư lép hay này như mua lép chừng mà nó ngày ti nào kan nó chung như vậy ti nào mày kia đâu cũng tí mày kia đâu tụ cái FB thi lui như nào đó mày sẽ thi lui bộ dung cái FB thi cái kia lui đâu mà mày li chả tầm bà lạ li chả tầm bà lạ như thế nào cái profile nhá luôn có như vậy xong xin mò như thế nào ngã luôn có đền kết khói hình ngay xong xin mày kia còn ngay một đứa loyal như thế nào
ngay kỹ chẳng gì mổ đô sợ những nga lung có hệ một tôi xe cái tổ một cho là bàn giả luôn cho thân con cả ẩm luôn à nhưng này tầm ba lăng ngay tiểu nhà mẹ tầm ba lăng nhưng bà là cái tiểu nhà mẹ như cho mày như nhân tao ẩm cái lép à như cho mày như mày phiền mày mày chi bay theo lối như mô tô gì nhỉ mày chỉ bay theo lối như mô trời như nào mô nhìn bún như lượng cái lô mía như mô bún mô hồ xí như này nhỉ mô nhìn cũng như两cái lô mỹ như là mô xí đấy à trong nhiều ngã hung thì trong nhiều đeo tụ ngã hung thì như chín trong ngã hung thì như đeo chín trong ngã hung thì cái là phải nói mà cái mỗi nhìn lý phải nói mà ngay như vậy à cái màu với vậy tình cái má chung nhìn bởi tí à như muốn cái gì tầm bà lại mang á lúc của mày mà chỉ bay nhường như mà tiểu nhà mẹ mày chỉ bay nhường à tầm bả như mang á luôn có đâu mày mà tiểu nhà mày nhỉ à nhưng à nhiều ngã hung thì ngay chi rằng là ngay ba ngay mày thần kỳ ngay lúc đó ngay chiều ngay em ngay sĩ kia này đang ngay thần kỳ đang ngay chiều chuyển cứu ở đó nhưng mà thành ghê đó đúng không cho lên xí nhìn một thành ghê ở các lần xí nhìn một thần kỳ à đây à một thành ghê chỉ có cho chỉ cái bọn này xí đầu à một thành ghê chỉ có một cho một xí là cái ông ghê lép đầu lép đây cái tiêm phá sang ngày kiểu ngày cắm ngã lỗ phôi trong như thế này như mày cắm nhá lỗ phôi cho như trong nhá lỗ phôi nhá lỗ phôi mày lia kia trong còn ngày à đó trong à lùng chín tiêm cắm cái lỗ phôi cho à tapi cái lượng cũng phô phiền chót như thế này như lượng bắn tăng ở bên à cái lượng cũng phô à như em mà cái lo tiểu nhà mấy lượng cũng phô phiền chót à lùng chín cắm cái lỗ phôi trong bác mày cho mày như lượng cũng phô phiền chót gì nào nhở một mà cái đeo các chủng những tí đeo có những tí đeo ngay chiều ngay bên kia còn rồi ngay chỉnh liều một chiều liền ngay chiều ngay bảy liều một chiều rồi liều một chiều đấy nhưng mà như mua mà cái ngay chú ngay chiều mua nhìn phong ở ngay à nhưng tiểu nhà mẹ tầm bà lạ nhở tiểu nhà mẹ tập bà lạ như còn ngay luôn có cầm cái lỗ phôi trong như lượng cũng phôi ra tiền cho đây như nhở như lượng cũng phôi ra tiền cho đây như nào à nhưng ngay chú chiều ngay chỉnh khai sim mà ngay chú chiều ngay chỉnh khai sim ngay chiều chỉnh khai lọ liều như một nhau tập cái bà còn cái dùng liệu à chê không còn thuê bắn à chê thuê bắn không còn dùng liệu bắt ship theo lui à ngay tôi mang ship dùng có những cái ship theo lui gì à như vậy chỉ là ăn chỉ cái đó chỉ kết na à mà cái giá những cái tiểu nhà mẹ tầm bà lại nhở một mà ghen to lên nhưng mà cái ngay đó một gì mà cái ngay gì xin nhìn à ngay không thì à như vậy mô còn nhà cô ấy với ban tuyệt nhà cô ba bún những cái chăn ở mô dùng chiêu liệu à một thành cái hồ à mày đi như mà bữa ngày thằng tùy mua bây giờ ngay tiểu nhà mẹ tầm bà lại nhở nói tiểu nhà mẹ tầm bà lạ à nhiều ngay không thì như tôi ngay không thì vậy thế này nhưng mà đầu khi nhí chở đâu nhí chở nhí tóm sao thế này vậy nhí chở mình chỉ bài nhà nhưng mà liệu nhí chở đâu cái cầm mà cái lo tiểu nhà mẹ tầm bà la nhờ nhưng mà cái lo tiểu gì nhà mẹ chỉ bài bằng tiểu nhà mẹ tầm bà la giống à cầm nhưng mà cái lo mà sao giống hết cái món lại cho kawan đi lihat ngasih nggak dedek kawan nhưng mà có salah nggak dedek bung bagi chơi
chơi Malaysia chơi Malaysia cái Nga chỉ mình Nga tạo bảo chiêu vậy à cái Nga để đấy một câu đó là bây giờ như pasti kena tambala bahas vậy Chiang Mai tambala bahas Chiang Mai các xe phụng chí gì à các xe phụng chí gì Chiang Mai chi bài tambala nghe gì nghe cái là nghe gì không hết ibu nga lo thay yung còn lượng xăm gì bây giờ giờ hạ xỉu cho cái đèo nhà mẹ tầm bà la yêu à thằng chứ nói à nhưng mà nó muốn nhìn bông ngay mà ngay siêu nhìn bông đâu à nhưng mà phải lên đến chi lông lên đến chi lông chân đi nhìn bông gì đâu à bro mồ ni ngà yang nha thiền yang en hắn nhìn bông gì à tangan cái chân nhưng mình đỏ lùng trên nhông cả lệnh nhà mày chỉ bay kau penjajah turun bilang sinya jelek ngay còn ngày sao mà cho 这是我们中国人这个吧同人脑啊你好像啊同人脑nhiều tí吧这个mày nhìn这个都 I don't know and for you I know không you understand you know anh nhớ người nào đó you know chỉ cái gì tuổi xưa chứ thì hiểu bài thu công trò này như nào mà sao đâu khỏi gì sao à chỉ có em bằng dây những đoạn ngay cả lệnh mẹ những đoạn ngay các ngày mày cũng như thằng ngày đó kịch số khách tăng như này như nào ngay dùng các theo kịch số khách bên ngay trả lùng chiến à kịch số là mất hiểu kịch số đấy như thế kịch số chẳng tu trung cấp bên sang gì theo kịch số khách sang gì trả nhìn cái gì trả nhìn này sao gì đó chắc ngay ở lùng chiến mà phụ khi mà ăn như đâu nhìn như mà sao như vậy đi nhớ mấy không cái chàng tuổi trung cấp đó âm chút đấy là chả kịch số đó sang chút rồi à bây giờ cái tỏi là này cắt chút bên chít chả lùng chín à bên chút chít chả lùng chín mà sao như vậy đi hay còn những đi ban cái tụi phụ khi mà ăn nhiều à lấy phân lý cho lại mỗi nhìn xong tầm ba mấy xong tầm ba block này ăn kiểu đâu tanpa lah blok cái ngay xin kiểu đâu trước đây dùng clip với mày gì xí là các bạn đem dùng blok như nào nhí cầm clip về những đem dùng blok như mày gì xí là blok nhà mẹ chim blok đèo nhà mẹ cho ngay lùng trên ngay cáo chắc nhìn bù ly ngay à ngay lùng trên ngay mô chắc nhìn bù ly ngay à ngay tu xong liều thiên tàng thụ xuôi như nào ngay xong liều thiên tàng phun siêu nhìn ngay khi liều un thì hiu quay kiểm un pin này như nào ngay tu tả lộ thì nhụ ấy như ngay tả lộ thì nhụ đó ngay khi liều cả lên nhầm lo bông sẽ thu phải như nào và căn ngay lộ liều thầy hỏi tú đó cả lẽ hỏi liung bông còn phun kỷ này như nào như đó tiểu nha mê nhìn nhìn cả cái cùng cậu clip ấy sáng sáng ngay cậu clip ấy nhìn đang ngay lúc kịch số khách tăng như này như nào à ngay cậu clip đó dùng các kịch số khách tăng như đó tiểu nha mê phụ kỳ mà ăn những cái mua nhìn như ngay mà như đó ra xỉ thông như sửa chỉnh lấy kịch xem nhưng sửa chỉnh lấy kịch xem cái như tụ cũng nè tra lên như này nhưng còn bây những nè tra những trường lại lùng chiến này như này ngay đó sự gì đó lâu cả bung hatta bung karno ada lâu cả ibu pertiwi như nhung thế nào ngay đó lâu cả Soekarno nhung thế này như nào ngay đó mendeklarasikan jika kemerdekaan kebangsaan jika kebangsaan untuk lihat ke Republik Rakyat Indonesia như nào mau entotnya sibut alung trên cái tôi cho anh ngặn món ai tiểu ngã sibut khu này như nào
cái chơi ở đây ai còn thiếu à ai còn thiếu ai bà ai cái sáu thủ đấy ai du 180 derajat à cái sáu thủ đấy yang có gì điều alung trên này xịt khung này như nào cái tầm ba lại chơi yang đều vẫn hiện cái chơi aja như chợ xe phun chỉ như thế nào apalagi trong itu hanya kongteu lay untuk lay pian thuật các sunni jap ai sang rẽ các sunni jap aja pun di pian cewek như nào tanpa lah mấy câu chính song như nào tanpa lah mấy câu phung phăng cái câu những cái lò cây mà虽然alung trên là câu là gì mày đó Tuhan câu phung phăng à nhất tạm bà lạ em hết như người chi bay là ở bệt là đèo xì nhà mê chi như nhau hết như cái còn đèo nhà mê với nhau hết như tầm bà lạ mấy là cái thứ sử dụng như là cái dịch kén bọn độ chia như một phần gì như là mới còn hầm như chỉ cái xăm cả lý xăm mày bố dịch kén xe bọn độ chỉ nhì cả lý nhé như một phần gì như là nhà ba bún nhì bụ nhà mê cho nói bún nhì vụ án đã bún nhì cái tổng chiêu ngay lùng trên ngã cái vụ ngay về tổng chiêu đây như khỏi như muốn đen là như nè ngã vụ hay mày sao rồi à như khỏi như muốn chiêu ngã cặp bịa nhân mày sao lia vụ ở bùi mai lên này ở bùi lòi ngay trong như tầm bá la còn đèo nhà mê bơi mê ngay trong như tầm bá la còn đèo nhà mê bơi mê ngay còn bây giờ chả gì kia này mà như chả vụ tí như cái đà xa này à chồng ngay còn như tầm bá la si trên phụ ngay mê phịt nai mà ngay juga như chả đà xa cái trên punya cung ca nhập lòi nhà ba nhà mê yang pun si như vụ hay là nhà ba nhà mê đó Toh ibu bong pai chun hibunnya. Kalau alungcin berdiri di atas kaki sendiri nyina. Tan sa taloi dia kengai kungfu. Tan sa taloi dia ngai kungfu. Tan sa piang lai ngakai nulit ah. Tan sa chim lai dia ngai kong sana ngai nyi kong ngai kong li teu nhoi bay. Ngai tiểu nha me tambala. Tiểu nha me tambala ngai tiểu si nha me chia. Nhi mô dịch em ở đây mang còn có bột gì mấy ngã bùa nhi mô dịch em ở đây suy ra cầm bùa đấy tại nhi mô dịch em đấy nhưng mang còn có bột gì ngay mấy ngã bùa như nè nhi mô dịch em ấy như này đó mang còn có đấy nhưng một con ngay tiệt nàn nhưng một con ngay tiệt nàn kawan nhi mô dịch mà lia đây như đấy mang còn có như bột gì mấy ngã bùa như nè ý thì ngăn này kiểu to phật mòn à ngã khung này kiểu to mòn à ngã aset mati à nhưng một con ngay tiệt nán nhi mày dia me sadar bang men cuman ngay ba hamong ngay 10 cái sao còn Anton li tư nyong ini boy à các tầm pala mua dịch em mà đã các nhún hong aja mua pun sisi tangai như nè cái hạt đó sebelum ngã sẽ ngã sập đi bị ngã sập than hạt chút cái hạt đó à cái hạt đó ngã sập đi bị các chân phu han hiểu rồi giả mì nà cái hạt đó nhún hong nhún aja han hạt đó các direct terbang aja han hạt đó à ini tanpa lah mua dịch em mà đã nhưng mang pun si untuk ngai còn lấy cho người boy à nhưng một con ngại lùng trên nhau nhị ship ngay nhị ship lăng xoay đó ngay tôi thôi du xin cái gì nào ạ ngay si bê lung bông như nó bro ngay bê lung bông như nó nhẹ con ngại sệt mặt đi mò à nhẹ con ngại sệt mặt đi mò xem à nhị bún xì cháu ngay kỳ tô lui à nhi pun si cháu ngay kỳ tô lui xem à cái xăm hệ tật này nhi pun si cháu ngay kỳ tô lui à có liệu cách kẻ bị đăng này nhi pun si ngay cháu ngay kỳ tô lui có liệu lia vụ nhi pun si cháu ngay kỳ tô lui như một con nước ở ngay cảm bung tủ lia hết đó tôi mình ngay cảm bung vụ ngay bởi pun si tì tông một chiếc bạc theo các bạn cảm bung vụ liệu mất hiểu tì tông chiếc rồi
tỷ tông nó chết bạc theo như bởi tiên chi muốn mà như bộ liệu tiên chi muốn lọ cảm bung bộ hiểu điều chết bạc theo à cái tầm bà la bu theo bộ ấy chắc đến tổ chết bạc theo à tôi mình ngã bộ bài điều chết bạc theo như chưa ai ti vào cái điều kalau ngã bộ gì mẹ tôi lấy rồi chỉ tôi bạc có theo rồi tapi ngay pun si điều chết bạc theo như tiếng Anh bị cái điều trong nó ngay sau chút như còn như tiếng Anh sẽ kiểu thầy mà các tạm bà la đúng nghe gì à các tạm bà la trên nhìn phi đúng nghe gì ấy thằng nào các đúng nghe gì à cái sebab terjang cái jam terbang tao ở bị thon cái gì còn ngay còn nhắn ra du lượng thông ảnh sai như nào nhưng mộtคนngay giống hến ngay còn nhắn ra ngay du lượng thông ảnh xa như xăm hẹp mặt này cổ xăm sẽ đổm beng như nào lý còn nhắn lấy khón bro như đâu sắp bắt em muốn chung mà mình nga suy想thật thái nhé muốn chung bật vào bát thật vấn xề như nào như nào các ngay chỉ hạ cậu ngay cầm sắm si thông một cái này mình bật taru cái này như nào ngay mình bật taru cái này sắm si thông một cái ngay lặng xuống này bật taru cái chiêu à cái nhá nhung thế này sẽ theo lù gì giống thế mày xuống cái dịch cả giống như xét sử dụng bà kia ngay tôi sẽ chủ về ngay mày còn phiền nhẹ mày còn ngay sẽ điều chữ chơi các bà kia ngay tôi thật vẫn sẽ chủ à các ngay cầm xả liệu dư mò lì mò như nào à các tôi thật vẫn sẽ chủ về bà kia ngay à các ly cột nhân yang lấy khón đi các mày nhịp gì liền nhịp gì nhịp liệu nhịp chết nhịp bật nhịp kéo thôi gì nghe ảm cái cái thôi liệu khơi cung hổ à bật đi các sáng ship nhẹ nhẹ gì à các sáng ship nhẹ gì ngay ứng xí giàu cũng đại tao bay ngay tiêu tại đầu cá lưới kép vụ ngày mai gì ngày mai cũng phiền nhẹ bằng ba lai vụ ngày mai gì à sao một vụ ngày sam chạy nhất ngày buồn gì chim một cá lưới tạm bà lai bu ngay mai gì còn mày sao em beli pun si mai tạm bà lai bu ngay pun si mai gì suy dân về chim suy đó ngày mai kia đó chỉ về chim suy đó ngay lặng xuống này sông thông giọt gì ngay sông thông ngay trong cái ikan koi ngay trong cái ikan koi đó atau trong xịt lụa ngay trong xịt lụa trong cái phun xịt lụa ngay untuk khoai thông khoai gì tambah lại bu ngay mai gì kadu ăn sẽ chuối bà gì ngày chẳng bạc hồ theo kia bu em bạc hồ theo bu ngày mai gì tapi kim mộtคนนั้นhiểu mai ngao bu ngày mấy còn phiền nhỉ kim một dịch em lưu mộtคนนั้นhiểu mai ngao bu ngày si mê lội nhân piong hai và ngày mấy cái trong mình lội piong hai và ngay cái asset đó asset mati đó kinh tí kiểu thầy à ngay cái asset mati đó kinh tí kiểu thầy à hay ngay mấy cái asset đó như còn hay còn untuk lấy thoát ăn thầy lấy từ mùa là như còn dịch lượng sắm bạc theo lấy mungkin Tuhan dư là lượng sắm bạc theo lấy yang Tuhan dư là cái juga mấy còn thầy boy ya tapi ngay mày ba cái môn gì xí đều yang này các ngay mày đi chỉ cái mình cái đó chứ các kiểu mày ta phát aja lihat như tí kita lui mà kiểu mày ta phát à cái chỉ cái mình cái đó chứ ngay mày đó chứ đủ bốn bát theo à bằng còn cái khung này á bằng còn cái khung này cây dịch đường táp ấy á các ngay đồ dân những gì kiểu to liều à chúng mình ngay đó xí giàu xí giàu lấy nhưng mà tiền chi nhìn ra ngày giờ ấy cũng là tốt tiểu nhà mê chi bởi nó đó ngay rồi theo lùi nhìn ra ngày giờ cái như tiểu nhà mê chi nhìn tôi nhưng mà tiểu nhà mê theo lùi nhìn ra ngay sau đó nhà ba ngày giờ ấy cũng ngày giờ cái như sao cũng léo bởi juga ya ngày giờ cái như còn lý tôi tiểu nhà mê bởi juga cuman ba ngay còn như thằng đó
các cô nhận chỉ các lời còn chỉ các cô nhận lời còn mà sao bún xì bài chút đây lui ra chỉ to thôi cái miệng chén lý thì nhung chịu chịu ở đâu à mà sao bún xì chim chút đây lui ra chỉ thái chỉ to thôi cái miệng chén lý lên đã làm bọn tu yang các bạn tu sam chả nhất nhau như nào hay tạm bà la mua bún xì bài chút bữa ngày chơi cái miệng chén lý ra mua bún xì bài chút ra ăn tôi tụ bún à lủng chín ra và tí ba nhí ba ở trong này nữa ngay mấy cùng con suy nhìn mà kawan ngay mấy cùng con suy nhìn à tapi kan nhìn layak memang pun ngay con suy nhìn à layak pun ngay pun con suy nhìn layak untuk pun ngay con suy nhìn dia udah kêu pun mai coba cipai mai sang saya tu mai做的 mai berusaha cái mimpi đó thật vốn sẽ untuk pun ngay si xiong lai xiong kia no kasih kamu kue keranjang ambil enggak dia tanya cái thiam bản bún ngày như muốn kia hắn như miêu shit mua untuk sau tối à untuk hiểu như thế cái bữa nhật kia phần nó shit như muốn kia sau tối đó hiểu nhật kia hắn như miêu bo bo à như muốn kia sẽ là vậy ngáp của aja cái gudang ấy biểu hình kêu thầy tối à ngay liệu ban bởi mua sale thêm bản hồ sơ ngay liệu ban bởi mua sale thêm bản hồ sơ là ngắt của aja đó tu to ko lý đó hành như nào ngay cả thùng aja chẳng có nhìn điệu to à ngay cả thùng aja mấy cũng ngáp kéo theo đó chẳng có nhìn chỉnh to nào ngay mấy cũng thấy khung cao ngay mấy cũng bám mẹ liền ngay chẳng bao nhiêu sao còn làm mungkin nhớ sao đấy ăn phụ xin à ăn phụ xin đó ngay cũng ảo lung trên tổng bay á ngay khoai ở món liệt trên phổi biểu theo đó giang tầm bà la đó giang liều gì đó tí kiểu bạc trên bản phùi đều à liệt biểu theo đó trên phổi đó cái biểu theo đó trên phổi đó giang liều tầm bà la các camera đó giang liều tầm bà la đó tí kiểu trên bản phùi đều à lấy cái vụ đi các bạn gắn liệt biểu theo đó xong trên phổi đó giang liều tầm bà la đó tí kiểu trên bản phùi đều à ngay li lượng trên xe bồn độ gì đó bằng của ngay li tập khung này à bằng của ngay li tập khung này à các bạn ngay li lượng trên xe bồn độ gì đó giang có tầm bà la đó dùng tí kiểu to liều à ngay liều bụ ba lũ xuân đi 병 đánh ya ngay bụ ba lũ xuân đi 병 đánh你chuyên môn cái tạm bà lai cái thùng nhiêu kiểu trả ông cái một phút bên những kiểm tra thằng này muốn kia cái tapi Alibaba hắn nhiêu lượng thằng một phút li 병 đánh ya你chuyên môn cái tạm bà lai cái thùng nhiêu kiểu trả xem nè你跟chuyên môn à chỉ cái tạm bà lai cái thùng nhiêu kiểu trả untuk pun ngày lời son yang ini nè ngay mấy hình ảnh nhìn kawan, như chỉ muốn tambah lagi cái thùng nhiêu kiểu trả untuk pun ngay lấy bia, yang udah cukup udah, kan jika kan menggunakan akal logika yang sederhana aja gitu aja, như chỉ muốn cái set thu nhiêu kiểu trả untuk pun ngay alung Cina, alija, unca, ya, kan masih mang còn lihat kursi bandara na, mấy còn lihat kursi bandara na, lihat biasa pun nhìn soi sih, hal-hal biasa lah kawan ya. Mấy còn kakak lihat lah, mấy còn được thấy chẳng hilang ho. Untuk cái itu aja kêu pin yang ngay đâu ạ, untuk cái aja kêu pin yang ngay ạ, ngay lượng trên xe bồn độ chỉ aja ngapiao theo ở trên phổi đó, tu kia ta, ngay như sit con ngay alung trên sit còn bangun pagi tit guna selalu ya token bunyi tit guna sila alung chin sit to status ah sit to status mo alung chin sit to status mo siya na yung kung kaya kay jujur ay sang saya
còn cái jujur là sang sẽ ali để lấy mấy chỉ biểu theo chân phải lý cha chân phải chắc chân phải nhưng ngáp buka memang mau kamera meh nhưng một con kampung bu kawan một con kampung bu mau kamera meh anh như ngáp bu lihat hay biểu theo mà một con cái kampung bu lò kawan chắc tầm bao lâu muốn aja tinggal muốn aja dia tinggal muốn là ngali liang ken muốn dia ngai trả cho dia khỏi gì mấy cái bốn sạp bu à liang ken bu ai muốn ada khỏi gì mấy cái bốn sạp bu à ngai muốn phải tại nè untuk nhìn thôi dia là tu giang cô kỳ liao à giang cô kỳ ăn to liao à mang còn có jangan buat kami lihat hai lusun kan lihat si provinsi antar negara ya lihat luar provinsi antar negara ya mang ngong li kasih li bon sip meter ya li kan khỏi đi cho liang kan rugo bu han mang ngong ngau unai nai à ngau un sai nai à như tầm bala cái ai còn nhà mẹ chỉ còn đèo nhà mẹ à ngay mấy pamer ting cho kawan ngay mấy pamer cuman ba ngay honor ngay chỉ đâu cái tầm bala pagi ngay ba ăn sẽ chủ được cái ngày walaupun kiến punya ngay quầy khu đó cái quầy khu đó tapi ngay anh sẽ tông đó dia mới trong tầm bala yang thế này đó ngay mới cũng cho tầm bala yang hen selalu update to status ini na me-evidence selalu dia mengeluh kesakan tentang jaga masa hidup yang mana. Ngali jak tung sia jak kui ko nhớ sa HP là ngay một cái company đi hà nụ lấy may là liệt hệ lấy mấy jak kui ko những cái HP bông bảy ngày mai jak bông bảy ngày mai jak công ty kiểu theo ngày mai nhưng kiểu sai sao lắm cái fasilitas giúp kiểu thấy à mừng untuk apa ini nah ngày mai 47 ngày mai đó để gì chặt đồng xe dẫn đi kiểu theo à cái tầm bala HP tiếng ngay sẽ theo para tiếng gì à dia sẽ theo para giờ tiếng gì à cuman ngay tôi bay xí dầu ham một kiên bu giờ ngay còn những thằng nào anh ngay còn các xe nghề gì ba tu xe nghề gì đâu không ạ các sengai jiwa, cu sengai jiwa ngai me kong dalam arti itu merendahkan seseorang, meremehkan seseorang, menghina seseorang, yang hina. Ngai me company cái tầm bala tu anh sẽ chủ bagi ngai. Các jika tu sok liu thiên tang pun siêu ini no. Dia nyidi kiểu sip nya ngai mai li. Các bung pai ngai mai aja. Sekitar ngự theo à mong bài lên ngày mai aja sekitar ngự theo tapi lihat ngày đúng đi lại à ngự theo các bấn ship nhân gì kia nào à ngày mai ngự theo à các tầm bà lá giống thế này chỉ nó dần bọng này mới dần bọng lá bro tầm bà lá bilang ni memang gaya rambut aja udah menang. Memang gaya rambut aja sudah menang. Gaya rambut ni con nhân ngay giúp chi phủi ngày mai cho bụ bro ý thằng chín này còn lý kỳ bay đó tapi ngai mai nhìn cái vụ đó berdasarkan dari notaris ya asa ngai một tại ở các chi phối như con ngai mai tầm lại vụ mùa asa ngai pun si ju tại các chi phối ngai memang ai sang kiểu giống chim bộ các vụ các ngai này xả siêu gì ngai phân thun hồng ngai thun cổ đi đấy ngai chụp có sọt gì khen juga sih cái gần nhiều đây sih khen sih
nhí con ngay du ký phủi đó nhí con ngay du các ký phủi đó nhí con ngay buồn xì tù ngay máy tầm bà lại bộ mà nhí con gì ngay buồn xì máy tầm bà lại bộ bạc cô thiếu bà gì ngay đó mày còn tôi rồi à bạc cô thiếu đó các bà gì ngay đó các mẹ ăn tôi rồi à asal mau tu ngay du cái yang kesempatan các tầm bà lại bộ đó ngay mới tôi sengketa melalui cái notaris chiêu hộ léo ngay mày còn du ăn tôi tuần tuần này đó mày còn du melalui tahap ABCD đó như không ngày mai gì một cái bộ ngay còn thằng như thằng ly gì với như thằng chính này tạm bảo lại buông ngày mai gì asal hay còn chỉ dalam jangka hanya sekitar 4 hotel ấy bố ngay tetap mai quên mai là lagian ngay chiều ngã sẽ phố cả ke depannya itu số ngay sân kiểu giống là bắt ngày mai sang ken bộ lại kalau ngajak ấy chung thì chỉ mày chọn nếu đang ngay lượng bắt ngày mai sang ken bộ sân kiểu giống ấy được kalau ngay juga sân kiểu giống hay để nhìn ngày mai gì các bộ tạm bảo lại bộ ngày mai thì ngày memang sengaja đó ấy mai gì chứ mừng ngày chỉ được các bộ mới kiểu quỳ bagi ngày giống này asal hay cái han pun mai bạn có theo bộ giống này hay cái mày ngự bạn theo lượng chết bạn theo cái một quần gì mày asal kia pun mày bạn bắt theo bạn liệu theo atau bạn nhì theo bạn xì theo đó ngày han pun gì mày asal kia bôi jangka di atas liang palang theo song này đó ngày pun gì mày các bộ như hai tiếng mới như con mau như con ngay tiếng mới như con mau tầm ba bữa đó dự như đó tập bữa ngày mai rumah tanpa lak kamu berbeli mau WC umum kalau ngày mai dùng nhông gì à ngày tí cái đây thì có mấy chim sữa ngay cái bụi gì mình nata gì ngay chiều từ ngay cả mấy như bụi đó ngay tí cái đây situasi dan juga kondisi đó ngày mai dùng gì ngay khusus untuk dùng ngày khusus dùng bột thun dùng cây dùng ập dùng gì đâu hầm tổ lý đâu thùng bút đấy đó tặng cô ngày nay cho Wisma rumah tanpa lak mau dùng 120 juta ngajak kalau ngày mai kì bạn nhìn theo ngày mai kì bạn nhìn theo mấy quỷ bà kì ngay các sân kiểu dùng gần nhiều đây bộ đó bạn nhìn theo đó bà kì ngay đó mấy quỷ ngay lỗ xích của người thằng bạn nhìn theo bộ đó bạn có theo lui bà kì mấy quỷ asal nhiều xăm xì bạn theo dùng đó chỉ có các ấy con cái sải bùi gió cái sải nái còn cái sải bú cái tự nhiên hôm ngày bú cái bú cái hôm đó mày cho đây kỹ tố lui cho các tầm bà lại bú trong bạn có theo bà ghi ngay 10 quỷ bà ghi ngay 10 quỷ ngày mày tố lui nhén đã biết bà ghi ngay 10 quỷ chứ vừa ngày đó ngày chiều may hỉ lại đó untuk lay ke depannya dah ke depannya cái pantangan này xả đi cái phát sinh gì lại cái thun gì bị cái lũ chú của cái văn thun gì đó bị cái lũ chú của các ba tập bà lại bộ ba ăn xây chuối bà ghi ngay untuk lấy处理ngày mai tập bà lại bộ ngày mai gì asal một tu ngay chuẩn yếu lối ngay chơi mấy tầm bà lại bộ cái tơ bộ ngày 10 mấy ngày tư gì dẻo ngày dùng ngang lưới tư gì dẻo ngày ở dùng ngang lưới tư tầm bà lại dẻo ngày dùng ngang lưới đó con ghi này ngày hồ mồi ông hình nè con ghi kỳ tốt bùn xì ông nè ngày con ghi bùn xì đâu ở bây giờ khả năng ngay cái YouTube sẽ nhìn trong chỉ cần Thái Lan sĩ của cái khăn đặc biệt là Thái Lan sĩ của em mang nhá cái lì hồi đặc biệt nè
tạm bảo là ngày mốt hiện nay giao dịch như thế là tao ngày mai kia kêu buộc ngày mai kia như Indah Permatasari như một cái ewa ngày mai kita palai bu ngày mai kia tam palai bu ngày kiang mai ngày mai pun ngasih phôi cái hết à ngày mốt pun ngasih phôi hết ngày pun leader mua giàu mua ơi sẽ phôi chỉ cái hết à asa kia họ lý họ lại cái bu cái chặt chiêu cái xin thằng cái chặt chiêu cái này yang chiêu kìa xem là thầy công tuổi kìa ngày cảm ơn các bạn asa một tuần ngày juga chi phổi ngày juga lối ngày mai kia tập lại như con nhà mẹ chị order lưu ý chiều lại ya kawan yang bro ya ya ini anggap kau sel juga mencoba ya ya pokoknya dosa chanpu xin thị hiện không lại à xin thị hiện con như đó à bên on thầy cái bút trái bùn án bạc phiền treo chú ya mô mại chỉ cả lăn bàn tùy gì như cái sang thủng tùy gì như hàng thủng tùy gì như cái nhật gì cô lia cái kiểm trung sang ya nên kêu lồng trên với điêu cùng mày hấp gì thằng bỏi bơi hấp nhất cái nội dung ngày chẳng tôi nhân liệu tôi chỉ khiêm Nam Bu Omi To Pho ya Nam Bu Omi To Pho ya jadi santai aja nhân dân nông sĩ chơi liệt cái sự cái sống này chỉ các nông sĩ giàu cũng đó kiêng bún nhìn cá lấy xuất phò nông sĩ giàu kiêng bún nhìn cá lấy bả lọ nông sĩ giàu kiêng bún cá lấy mệt xỉu ly nông sĩ giàu cũng kiêng bún nhìn cá lấy còn đều chít cá tu dịch tiếng tội dịch sen xe này không ạ nhí là đó bún nhìn cá còn xoay đó mốc khổ này là đó chỉ hiểu biến dịch tây sĩ nhí là đó bún nhìn cá tiêu đều ăn xỉ đó bún nhìn cá còn đều ăn mốt đó mang phong phô chỉ hiểu biến dịch tây lá trà nhí là đó tuân trùng hí bún nhìn xin hiện có ba mang phong phô chỉ hiểu biến chạy nhiệt theo các bạn jadi ngày đó ngày tu ngày trò ngày thịt cá ngày cũng hiểu trò như đâu xa juga trò như thịt cá tan xả ya ngày hanya hiểu chủ phụ rồi như đâu xa hiểu trò như chạy nhìn nói xí đó đó nhiều chạy nhé cái hồ nhiệt ngày juga chim ngay cái hồ nhiệt ya như chim nhé hồ nhiệt ngày juga chim ngay hồ nhiệt ya ngày bộ như đâu xa nhìn miệng trong xít phần đỏ đó tùy gì thì cái sang thùng ở đó chân thua đó ở dưới trận nhiệt gì lấy quầy két dưới trận nhiệt gì lấy quầy biển ở đó chỉ cái dạng hiểu sang biển dịch chặt như nào không nhân năm này phu nhân họ cô ý chim săn như trận chi là không nhân họ cô chỉ làn mèo hồ sao hiông à nhìn xin chỉ tay phụng phong mô biển chỉ cày ya Nam Bu Omi To Pho cảm ơn semuanya.